Chào mừng tất cả các bạn đến với The New Mentor 2023. The New Mentor, người mẫu toàn năng 2023 là chương trình truyền hình thực tế về thời trang nâng cao đẳng cấp với người mẫu lần đầu tiên có mặt tại Việt Nam, mang tinh hoa người mẫu lên sàn diễn chuyên nghiệp và trong cả những khung hình đầy nghệ thuật, đưa vị thế của người mẫu lên một tầm cao mới với những thử thách khó khăn, nâng tầm thời trang cao cấp và sự bùng nổ hào quang cho giới người mẫu trên sàn runway. Cuộc thi sẽ tìm ra thế hệ người mẫu mới, tiếp nối thế hệ người mẫu tài năng đi trước để tiếp tục phát triển, truyền dạy và tạo nên những thành công mới cho nghề người mẫu tại Việt Nam. Đây là một cuộc thi để em khẳng định với mọi người là em là một người mẫu. Em đến đây để tìm những thành công tương xứng với thực lực của mình ạ. Mình sẽ là thế hệ tiếp theo, thay thế các vị Super Mentor ngồi ở đây. Có chí làm quan, có gan đi thi The New Mentor. Một là em sẽ đi tới cùng, hai là em sẽ biến mất. Và đây là một cơ hội dành cho em. Trong phần thi này, chúng ta sẽ có các cặp thí sinh thi đấu trực tiếp với nhau bằng hình thức catwalk. Các bạn đã được chương trình chia cặp dựa trên các tiêu chí về kỹ năng, về hình thức, về tư duy cũng như là về cá tính của mình, vân vân. Và cũng trong phần thi này, các bạn có 2 phút 30 giây để tìm kiếm và mặc lên cho mình cái bộ trang phục mà đề bài đã yêu cầu. Với những cái trang phục, quần áo và phụ kiện mà chương trình đã chuẩn bị sẵn, các bạn bắt buộc phải hoàn thiện bộ trang phục mà đề bài đã yêu cầu trên chính mình. Và trong thời gian 2 phút 30 giây này, nếu các bạn vẫn chưa thể hoàn thiện bộ trang phục, các bạn vẫn bắt buộc phải bước ra đi catwalk tới tất cả các vị ban giám khảo. Và đây chính là 5 vị giám khảo quyền lực của chúng ta ngày hôm nay. Trong phần thi này, các thí sinh sẽ được chia thành từng cặp để thi đấu trực tiếp với nhau dưới hình thức là catwalk và trả lời các câu hỏi của ban giám khảo. Các quý vị ban giám khảo sẽ cần phải đưa ra lựa chọn của mình sau phần thi của mỗi cặp đấu. Và thí sinh nào có ít sự lựa chọn hơn, nghĩa là thí sinh đó sẽ không được đi tiếp vào vòng trong. Ở bên cạnh quý vị có một cái nút. Thì cái nút này có chức năng để quý vị có thể cứu một thí sinh nào đó đã không được chọn bởi đa phần các ban giám khảo. Và quý vị lưu ý, nút cứu này chỉ được sử dụng duy nhất một lần trong nguyên buổi casting của chúng ta ngày hôm nay mà thôi. Quyết định bấm vào nút cứu để cứu thí sinh thì đồng nghĩa với việc thí sinh đó sẽ vào trực tiếp team của vị huấn luyện viên đã bấm nút cứu. Trong trường hợp mà chúng ta có 2 Super Mentor cùng cứu một thí sinh thì lúc này quyền lựa chọn sẽ thuộc về thí sinh. Thí sinh sẽ có quyền lựa chọn là mình sẽ thuộc về team của vị Super Mentor nào. Và tất nhiên, vị Super Mentor không được lựa chọn cũng đã mất đi quyền cứu của mình trong lần cứu đó. Trong trường hợp thí sinh không được ai lựa chọn, các vị Super Mentor của mình chỉ có 10 giây để quyết định thôi. Và điều thú vị nhất đó chính là các thí sinh của chúng tôi vẫn chưa biết họ sẽ phải chiến đấu với ai trong vòng thi này. Và bây giờ sẽ là lúc tôi công bố cặp thí sinh đầu tiên. Cảm ơn nhà tài trợ công nghệ và phong cách Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập hội linh hoạt để đồng hành cùng chương trình. Và bây giờ sẽ là cặp thí sinh Trương Thị Tuyết Mai. Đây là cái cuộc thi lớn mà em tham gia. Sẽ đấu với thí sinh Phạm Hoàng Chiến.
Đây là chương trình truyền hình thực tế đầu tiên mà mình tham gia. Nói thật là mình cũng có hơi run một chút, mình cũng khá là e ngại. Biết được mình sẽ thi cùng với chị Hoàng Yến thì áp lực của em nó lại đè nặng thêm nữa. 2 phút 30 giây của các bạn bắt đầu. Thời gian rất là ít, mình đã phải nhìn rất là kỹ với bộ đồ đấy, kiểu như chi tiết rồi là cut out của bộ váy. May thế, tự nhiên mình liếc mắt phát mình thấy có cái chi tiết này luôn. Mình còn đi ra mình ngó lại cái bức hình đấy nữa để mình xem là nó đã đúng chưa, xong rồi mình bắt đầu mặc lên. Bạn lấy nhầm rồi. The wrong dress on, yeah. Cái đôi giày quá khó đi. Mình cảm thấy rất là tự tin với những bước catwalk vừa nãy của mình. Điều là bạn đi cùng mình có vẻ hơi vội nên là bạn ấy chưa pose ở một số điểm cần phải pose ấy. Em tên là Phạm Hoàng Yến, năm nay em 21 tuổi và em đến từ Hà Nội ạ. Em theo con đường làm người mẫu này cũng được gần hơn 2 năm rồi ạ. Em tham gia chương trình này để có thể có một cơ hội để cho hình ảnh của em được tỏa sáng hơn và được mọi người biết đến nhiều hơn ạ. Em là Trương Thị Tuyết Mai, là vận động viên đội tuyển Taekwondo quốc gia. Hiện tại thì em đang là người mẫu tự do. Em đến cuộc thi này giống như là một hành trình tìm lại ước mơ của em. Lớn lên một chút thì em vô tình em bén duyên với Taekwondo và cũng may mắn em được thi đấu cho đội tuyển quốc gia. Sau một khoảng thời gian dành cả tuổi trẻ của mình để cống hiến cho thể thao của đất nước thì em cảm thấy là em vẫn chưa đủ, em vẫn còn cái khát khao gì đó mà chưa được thực hiện. Khi em nhận ra được điều đó thì em bắt đầu tìm hiểu và bắt đầu học người mẫu. Khi mà The New Mentor xuất hiện thì em nghĩ đây là nơi để em đi tìm ước mơ của mình. Tuyết Mai, đây là cái layout mọi người dành cho phần thử thách của hai bạn. Bạn đã sai, quan sát không hề tốt. Vì em sợ không kịp giờ nên là em còn chưa xem được hết cả cái đồ. Vừa thấy giống thì em chụp đại rồi em mặc luôn. Bạn đã sai từ cái nút áo đầu tiên, cho nên rất khó để thuyết phục chúng tôi có thể chọn em được hay không. Chị rất có cảm tình với những vận động viên mà đã cống hiến cái thanh xuân của mình cho đất nước và đặc biệt taekwondo nữa. Nhưng mà chỉ có một cái băn khoăn đó là bộ môn võ thuật ấy, nó đòi hỏi cái sự quan sát rất là tỉ mỉ. Nhưng ngày hôm nay gần như là em đã đánh mất cái sự quan sát đó. Đấu võ người ta quan sát đối thủ để đấu thôi, chứ đấu võ có bao giờ được mặc quần áo đâu. Nhưng nếu mà quan sát đối thủ thì sẽ biết là mình đang mặc đồ khác với đối thủ, thì sẽ biết để chỉnh lại. Em đã không có cái sự quan sát đó. Và bây giờ sẽ là quyết định của các vị ban giám khảo ạ. Em chọn Hoàng Yến. Chị cũng sẽ chọn Yến. Chị cũng sẽ lựa chọn Hoàng Yến. I'm gonna have to pick you. Và thí sinh Phạm Hoàng Yến đã nhận được 5 sự lựa chọn đến từ ban giám khảo. Bạn sẽ được đi tiếp vào vòng trong. Và bây giờ sẽ là 10 giây để các vị ban giám khảo quyết định là có sử dụng quyền cứu của mình đối với thí sinh Tuyết Mai hay không. Đến với chương trình, em cũng rất là mong mình được đi sâu hơn với chương trình. Nhưng mà em cũng biết được cái khả năng của mình đến đâu. Cho nên là em chỉ cảm thấy tiếc nuối một xíu thôi. Xin cảm ơn thí sinh Tuyết Mai. Chúc mừng thí sinh Phạm Hoàng Yến. Xin mời hai bạn trở về vị trí. Cảm ơn các chị ạ. Cảm ơn các chị. Xin mời thí sinh Bùi Lý Thiên Hương sẽ đối đầu với thí sinh Di Khả Hân. Và bây giờ 2 phút 30 giây của các bạn. Bắt đầu. Cái thử thách này không quá khó khăn với Hân, tại vì cơ bản ở nhà Hân là một người đam mê thời trang lắm, Hân thay đồ rất là nhanh.
khi mà vào cái thử thách mà phải cân đo đong đếm giữa thời gian với hành động thì nó rất là khó. Tại vì đôi lúc trượt chân hay là cài cái cúc áo không vào được là mất mấy chục giây là nó rất là ảnh hưởng. Khi mà Hương đã nhanh chóng mặc bộ đồ vô, mình cũng cố gắng là tự cài nút áo lại, nhìn cái gương nhưng mà không được, rất là khó. Chạy qua kêu là chị ơi chị giúp em. Hân cài cúc áo cho Hương, xong rồi Hương xoay lại Hương cài cho chị Hân. Tuy nhiên là khi mà cài vào thì nó không vừa, chắc là cái số đo nó hơi bị nhỏ so với cái số đo của chị Hân. Xong sau đó Hương đã nhanh trí xử lý là Hương nhét 2 cái sợi dây đó vào bên hông luôn. Đó, nhắc bài xong rồi cuối cùng là bạn điểm giỏi mình điểm kém nha. Hoa hậu khác người mẫu nha. Giúp nhau chuyện cần làm mà, con người thôi, hoa hậu người mẫu gì. Tờ độ cao. Maybe she's afraid of heights. Mời Bùi Lý Thiên Hương. Dạ, em xin tự giới thiệu, em tên là Bùi Lý Thiên Hương. Năm nay em 26 tuổi và em đến từ Bắc Con Nai nó nhảy 67 An Giang. Dạ, em Duy Khả Hân xin được chào quý anh chị ban giám khảo ạ. Duy Khả Hân là nghệ danh của em, Duy là tên của mẹ em. Em muốn giới thiệu về cái nghệ danh này bởi vì là khi mà em lấy cái nghệ danh này, em mong muốn tiếng gọi đầu tiên trên con đường em bước đi là tiếng gọi mẹ, để em có thể luôn sống tốt và trưởng thành tốt theo như sự kỳ vọng của mẹ em. Rất là khen, điều đầu tiên đó là tinh thần teamwork của hai em. Tinh thần đồng đội rất cao đến nỗi là hai bạn chọn đôi giày size như nhau luôn rồi. Không biết lý do vì sao, vì em run hay là vì váy hay là vì giày không có vừa với chân của mình mà em ngã trên đấy? Dạ, em xin phép chia sẻ với chị là giày không có vừa với em ạ. Đúng là yếu tố may mắn là một yếu tố vô cùng quan trọng. Bởi vì hôm nay Hân chọn size giày và đôi giày đó nó quá nhỏ đối với Hân nên là Hân đã bị vấp. Có thể những cái kỹ năng của một người mẫu em chưa kịp hoàn thiện, nhưng mà em dám tự tin là em là một cô gái có nội lực phi thường. Trong nghệ thuật á, nếu như mà mình chỉ có vẻ đẹp thôi thì mình chỉ có thể tỏa sáng một thời điểm nào đó. Còn nếu như mà mình có nhiều tài năng hơn thì mình có thể cống hiến nhiều hơn và mình có thể tỏa sáng ngay cả khi mình không còn nhan sắc nữa. Nếu như một ngày nào đó em không còn có thể đứng trên sàn diễn nữa, đó là một cái backup cho em. Và em nghĩ rằng nếu như mà em vẫn giữ được vị trí người mẫu, em vẫn có thể đi trình diễn hát. Ví dụ như là một người nghệ sĩ mà em cũng rất là yêu mến là chị Hà. Hai bạn là hai thí sinh mà biết cái sự hỗ trợ lẫn nhau. Và Khuê rất là đánh giá cao Thiên Hương, bởi vì Hương rất là nhanh chóng trong việc nắm bắt được là mình phải lấy những thứ gì để hoàn thiện cái look của mình để bước ra. Khi bước ra đây thật sự là bộ đồ này rất là khó, đôi giày rất là chúi mũi để mà leo rồi lên cái bậc thang đó rồi bước xuống. Không có dễ đâu. Cái đôi giày đó là nó lớn hơn cái chân của Hương rất là nhiều. Khi mà Hương đi lên cái bậc thang á thì giày của Hương đã tuột ra rồi và Hương đang cố víu cái mũi giày để mà có thể hoàn thành trọn vẹn cái phần thi của mình. Và đó là cái điều mà Khuê đánh giá rất là cao. Nghe vậy là biết chọn ai rồi ha. Nhanh gọn lẹ luôn, em mời mấy chị. Chị sẽ nói một cách ngắn gọn là với vòng thi này thì chắc là Bùi Lý Thiên Hương nổi trội trong rất là nhiều phần. Chúc mừng em và hy vọng may mắn sẽ mỉm cười với em. Khi ra đến đây thì Hương có một cái gỡ điểm, đó là em xuống cầu thang tốt hơn. Còn chị thấy ở em là cái bước chân của em gần như nó không đứng vững. Cái váy này nó đang làm cho em không thể bước cái sải chân nó dài được, cho nên là em phải kéo lên. Khi mà em kéo lên là hầu như là em đã làm hỏng form của nhà thiết kế, mà trong khi đó bên này họ không cần kéo, họ vẫn bước được.
Cái điểm mạnh của em á, đó là khi mà chuông reo thì ngay lập tức em bước ra, thì đấy là cái điểm mạnh của em. Còn Hương á, chỉ không thích cái hành động mà em đi ra quá trễ. The show must go on. Nếu mà đến phần trình diễn mà em chưa bước ra thì nó sẽ làm hỏng hết cả một cái live trình diễn của bộ sưu tập. Hương phải rút kinh nghiệm thực sự. Bản thân mình biết là mình đã ra trễ thời gian, là mình đã vi phạm luật của cuộc chơi này rồi. Tuy nhiên là Hương muốn cái phần trình diễn mình nó trọn vẹn hơn. Hương sợ là khi mình không mang giày ra hoặc là mình mang chân có chân không thì nó không đẹp cái hình ảnh của mình. Với hai beauty queen đã có kinh nghiệm chinh chiến thì người mà để lại cho chị cái ấn tượng nhiều hơn đó là Thiên Hương. Tinh thần đồng đội á, mình cũng quý khi mà bạn đi ra cùng với mình, nhưng mà khi mà bạn không được lựa chọn mình cũng cảm thấy rất là buồn. Thì thôi, nói chung là Hân cũng thua rồi. Trong một cuộc chơi thua là thua. Xin chúc mừng thí sinh Bùi Lý Thiên Hương, bạn đã được ghi tiếp vào vòng trong. Xin cảm ơn thí sinh Di Khả Hân, cảm ơn bạn vì đã tham gia chương trình. Em cảm ơn các anh chị ạ. Và bây giờ sẽ là cặp thí sinh tiếp theo, Trần Bảo Ngọc và thí sinh Karen Nguyễn. Lúc ở trong hậu trường em với chị Karen nói chuyện rất là nhiều. Không có nghĩ là hai chị em sẽ thi đấu cặp với nhau. 2 phút 30 giây của các bạn bắt đầu. Lúc bước chân vào trong phòng tìm lúc em kiểu không định hình được là mình đang ở đâu. Nó cái đen xì giống nhau ha. Tìm khó chứ bộ. Có cái hình kìa, không biết bộ nào với bộ nào luôn á. Một màu đen giống nhau, bộ sưu tập thì cũng có na ná nhau, cách điệu nhau mỗi thứ một chút, cho nên là làm cho mình bị rối á. Nhìn đi nhìn lại 2-3 lần thì mới chọn đúng cái outfit của mình. Ngay khi mà em nhìn thấy bộ quần áo mà có một cái chiếc găng tay, em nghĩ ngay đây là bộ quần áo mà mình cần phải chọn. Thực ra ở trong đó không có cái size giày của em, bắt buộc phải lấy một cái size lớn hơn cho một chút, cho nên là nó không có được thoải mái. Cái này có găng tay, chưa đeo găng tay nữa kìa. Hoa tai. Thật sự là khi nhìn thấy cái cầu thang em rất là hãi. Nhưng mà trước đấy thì em vào thang thoát hiểm của nhà em để tập luyện rất nhiều lần, sao cho mà mình không cần nhìn xuống mà mình vẫn có thể đi được. Wow. Wow. Chiến nha, cặp này chiến ạ. Không hề có cái lợi thế về ngoại hình người mẫu nhưng mà lại tinh thần tốt hơn nha. Chúc mừng các bạn đã hoàn thành xong phần thi của mình. Và bây giờ các bạn sẽ tự giới thiệu về bản thân trước nhé. Lời đầu tiên cho phép em xin tự giới thiệu. Em tên thật là Trần Bảo Ngọc. Mọi người còn hay biết đến em với cái tên là Ngọc Ngọc. Hiện nay thì em đang là một người mẫu ảnh và content creator tại thành phố Hồ Chí Minh. Ban đầu thì em là một TikToker, nhưng mà em rất có niềm yêu thích với cả nhiếp ảnh và thời trang cũng như là người mẫu. Thế nên là em đã tham gia chương trình để mà có thể mọi người nhìn nhận em với một tư cách khác. Xin chào tất cả các anh chị có mặt tại ngày hôm nay. Em tên là Karen Nguyễn. Hiện tại em đang là diễn viên tự do. Năm nay em 30 và em cũng vừa mới sinh em bé xong. Và đây là chương trình lần đầu tiên em quay trở lại sau khi sinh em bé, cho nên là rất là vui khi có mặt ở chương trình và được gặp tất cả các anh chị. Xin được mời Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Cho chị hỏi là không biết là ở bên trong hậu trường thì em nhìn thấy cái layout của em là hình ảnh nào mà em lại pick bộ quần áo này nhỉ? Bởi vì theo như chị được biết thì đây chính là layout của hai bạn. Rồi. Nghĩa là mình là khác hẳn đấy, chỉ đúng đôi găng tay thôi. Lúc mà chị Hà Hồ nói là em bị sai lúc em mới nhận ra mắt của em nhìn không được tốt, làm em cận một chút, không nhìn rõ được về cái form dáng. Còn bên này thì áo đúng, quần đúng, hoa tai hình như chưa đúng lắm nhỉ? Không có găng tay. Qua quan sát chung thì em đang làm một cái đề bài khác hoàn toàn. Em thì đúng đề bài. Tuy nhiên nếu như một khán giả đang xem chương trình, một cái cảm giác của một người khi mà lần đầu tiên nhìn thấy thì chắc là em sẽ thu hút hết tất cả cái spotlight về phần trình diễn lần này. Em sẽ bị trừ điểm ở sự quan sát nhưng em sẽ được cộng điểm ở phong cách trình diễn. Em là một người không có lợi thế về chiều cao, dù cố gắng đến mấy cũng sẽ không thể gọi em là một siêu mẫu được. Tuy nhiên với những bước chân, bước đi của em thì chị nghĩ hiện tại em đang đi rất đúng hướng ở trong cái lĩnh vực của em. Còn với một The New Mentor thì chị chưa chắc ạ. Còn với Karen thì xin chúc mừng bạn vừa có em bé, không biết là được bao lâu rồi nhỉ?
Dạ được 8 tháng. Được 8 tháng và đã quay trở lại vóc dáng như thế này. Chúc mừng bạn. Dạ em cảm ơn chị. Thực ra là cũng tập luyện rất là nhiều cho chương trình. 1 tháng vừa rồi sau khi em đăng ký xong là ngày nào em cũng sẽ cố gắng tập PT và tập catwalk hàng ngày để cải thiện bản thân mình. Nhưng mà lý do gì để em nghĩ rằng là em sẽ có thể trở thành một người mẫu toàn năng? Em thấy tiêu chí của chương trình người mẫu toàn năng không chỉ là catwalk mà còn thương mại. Thì em nghĩ là mình có một cái thế mạnh về diễn xuất nữa. Em có nghĩ là em tự tin, ví dụ như em sẽ có một cơ hội được đi sâu vào trong hoặc là em thắng giải đi, thì em có nghĩ là với những mùa sau em sẵn sàng để ngồi trên chiếc ghế này để chấm điểm tất cả những bạn thí sinh khác không? Sẽ là khó. Bởi vì không những các bạn sẽ có một cái vóc dáng của một siêu mẫu, các bạn sẽ có những cái bước đi, một phong cách không lẫn lộn. Các bạn phải là một người ăn nói tốt và bản lĩnh. Nó rất nhiều thứ cộng lại để có thể ra được một cái dấu bằng là toàn năng. Mỗi bạn sẽ có những thế mạnh, nhưng mà chỉ mới có một vài thế mạnh, chứ chưa toàn năng thế mạnh được. Tuy nhiên nếu để một trong hai bạn mà Hà lựa chọn thì Hà xin được phép nghiêng về phía bạn trẻ này. Cảm ơn Superman Hồ Hà. Miss Lucas, can you share your opinion? You have the wrong outfit on, but dressed complete. You have the correct outfit on, but incomplete. So if I had to choose, I pick you. Thank you. Hương Giang, cười cũ của em. Nghe tin thị trường xung quanh là gầm bạn thân. Thực ra thì chị chỉ biết đến em á, với tư cách là diễn viên. Thì thực sự để mà nói về cái vibe về người mẫu á, thì đồng ý là ở Ngọc có một cái gương mặt rất là phù hợp với commercial, thậm chí là high fashion. Cái gương mặt của em cũng cân được. Đúng là Ngọc gương mặt model hơn là mặt của em. Thì các chị mà khen Ngọc thì cái chuyện đó là chuyện đương nhiên. Nhưng đây là the new mentor, là chúng ta đi tìm ra một cái người mà cân bằng được tất cả các yếu tố, có thể ngồi lên được chiếc ghế này. Với chiều cao thì chị cũng chỉ cao như thế thôi và chị cũng vẫn ngồi ở đây. Có nghĩa rằng là bọn em đang tham gia đúng chương trình chứ cũng không hẳn là lạc hẳn khỏi cái tiêu chí của chương trình này. Câu chuyện nó nằm ở đâu? Nó nằm ở cái việc là đây là các cái vòng thi liên quan đến khả năng quan sát và ứng biến và giải quyết các cái kỹ năng người mẫu trong một cái thời gian được kiểm soát. Và cái thời gian đấy nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý của các thí sinh, khiến cho họ sẽ đưa tới những cái quyết định có đúng hay là không đúng. Và cái bộ trang phục ngày hôm nay nó đang trả lời cho cái điều đó. Để mà về catwalk thì tất nhiên là em làm tốt hơn Karen, công tâm mà nói. Catwalk hôm nay em rất là bất ngờ khi mà được các anh chị khen, trong khi mà em mới chỉ tập catwalk ngay khi mà nhận được thông báo. Nhưng để mà tốt hẳn như kiểu một người mẫu chuyên nghiệp thì rõ ràng cũng chưa tới. Cho nên là chị đồng quan điểm với Lucas. Thì hôm nay chị sẽ lựa chọn Karen. Em cảm ơn chị. Và bây giờ xin mời các Superman sẽ vote ạ. Và quyết định của Hà đó là Bảo Ngọc. Khuê. Em đợi chị Hằng. Ủa? Tư thì theo mẹ chồng nha mọi người. Chị thì thích tinh thần của bạn rất là chiến binh. Và catwalk của bạn đi rất là đẹp. Nói là bạn là tiktoker hay gì, nhưng mà thấy giống như bạn đã học qua được đi catwalk rồi đó. Đi rất là thu hút. Em nhận được lời khen của các chị là em đã cảm thấy mãn nguyện lắm rồi. Karen á, là chị là muốn có một cơ hội của người phụ nữ sau khi mà sinh con xong, mình muốn rộng đường hơn cho họ. Thì không biết hai bạn có thể thể hiện được một lần nữa cho chị cảm giác tự tin để mà chọn ai được hay không? Ý chị là catwalk lại hả hay sao? Một cái điều gì đó để chứng minh là mình nổi bật hơn. Em biết chắc chắn là em thua rồi. Thế thì mình hát đi. Thôi xin ạ. Chứ giờ người ta thay đồ cũng thay rồi, quắc cũng quắc rồi, là chị bắt người ta thi nữa thì phải thi gì giờ? Hay là Khuê trước đi Khuê? Em chọn Karen. Cảm ơn chị. Thấy một chút tiếc tại vì là hôm nay em cũng đã rất là cố gắng để mà có thể đi một cách tốt nhất, mặc dù là bộ đồ của em có sai. Hả? Chơi chiêu thôi. Hay gì cứ chọn trước. Lan Khuê kinh khủng quá mọi người ơi. Em rất thích Ngọc. Cảm xúc vỡ hòa luôn ạ. Đúng là chiều cao là một yếu tố cần cho một người mẫu, nhưng mà chưa đủ. Cái ở bạn Ngọc đó chính là bản lĩnh. Và cái chính sự bản lĩnh này mới có thể giúp bạn thành công. Chị rất là sợ tất cả mọi người chọn nha, cho nên chị phải chơi chiêu. Em xin lỗi các chị. Chúc mừng Khuê. Em là về đội chị luôn rồi đó. Chúc mừng em. Quá dữ. Cảm giác không thể tin được vì đây là một kết quả nằm ngoài những cái gì mà em có thể dự đoán và trông mong ạ. Trời đất ơi. Chị tin em sẽ là gà chiến. Cố lên nha. Em cảm ơn ạ.
không có quá thấp đâu, cũng ok, yên tâm rồi. 1m68 sao mà thấp được? Dữ. Em là thợ săn. Vậy thì xin chúc mừng cả hai thí sinh. Xin chúc mừng Karen Nguyễn, em đã được đi vào vòng trong. Và chúc mừng Trần Bảo Ngọc, em đã được thẳng vào team của Super Mentor Lan Khuê. Và bây giờ sẽ là cặp thí sinh tiếp theo. Xin mời thí sinh Trần Tâm Thanh và thí sinh Alita. Mình đã follow bạn Alita này một thời gian rồi. Mình following với những cái ảnh của bạn ấy chụp, và bỗng nhiên hôm nay khi mà tham gia mình lại được bắt cặp với một người mà mình quá thích như thế, thì mình cũng có những cái áp lực nhất định. Và thời gian của các bạn bắt đầu. Wow. Đối với mình thì cái thử thách này, cái độ khó của nó không phải là cái thời gian, mà là mình không biết cái căn phòng mà chúng mình sẽ xuất hiện đấy nó có những cái gì, nó như thế nào. Thực ra không ai dress up trong 2 phút 30 giây cả, nhưng mà nó cũng gây cho mình một cái sự thích thú, là tại vì mình rất là thích thử thách, và như vậy thì nó mới vui. Tiếc một chỗ là mình đã không để ý kỹ lúc mà khi mà tìm đồ. Vừa bước vào chúng ta phải nhìn thấy cái bảng để đồ luôn, mà mình lại tốn chắc là cỡ khoảng 10 giây loay hoay tìm đồ trước. Ở hai bên là 2 xào đồ cho 2 người, và Alita đã lấy bên này rồi, nhưng mà mình không biết nó sẽ có 2 xào đồ cho riêng 2 người á, nên là mình vẫn tìm một lúc sau thì mình mới biết là đồ của mình nó ở bên ngược lại. Yeah, she knows the way to do. I like that outfit. I want it. You can. Mình là model kiểu thiên về editorial, cho nên là phần cái quốc mình hơi yếu. Nhưng mà mình biết đối thủ là bạn ấy thì mình cũng khá là dè chừng. Wow. Oh, wow. Wow. Yeah. Wow. Oh my Máu lửa. Em xin chào host và các vị Super Mentor. Em là Trần Tâm Thanh aka Zicky. Hiện tại em là content creator và là một model. Khi mà đọc những thông báo về The New Mentor thì em nghĩ là bây giờ đã đến lúc mà tất cả mọi người được nhìn thấy Zicky rồi. Vì vậy nên em mong là mọi người sẽ cho em một cơ hội để tiến đến những vòng tiếp theo ạ. Em cảm ơn. Xin chào mọi người, em là Alita. Em thì là thuần model và em rất là yêu nghề người mẫu. Em hiện tại là đã có 2 năm hoạt động trong nghề người mẫu. Em là một trong những model trẻ đang rất là phát triển và nổi bật trong thời điểm hiện tại. Wow, tự tin. Em tự thấy là em đang phát triển mạnh mẽ luôn. Dạ đúng rồi ạ. Wow. Good. Lúc đầu thì mình khá là tự tin, nhưng mà mình biết là bạn cặp của mình là Alita thì cái độ tự tin của mình nó bắt đầu giảm dần xuống. Em cao mét bao nhiêu nhỉ? Dạ em cao 1m68. Em có tự tin về cái chiều cao của mình? Thực chất là em không tự tin, nhưng mà em yêu bản thân mình và em chấp nhận cái sự khác biệt đó. Oh my god. Còn em cao mét bao nhiêu? Em cũng cao 1m68 ạ. Okay. Ở đây chị có nghe Alita nói là em thông thạo cả tiếng Anh nữa hả? Em có thể giao tiếp bằng tiếng Anh. Ok. Bởi vì chị nghĩ với cái ngoại hình của em thì nếu có thêm được tiếng Anh cũng sẽ là một lợi thế. Việt Nam thích rồi, nhưng mà bên phương Tây cũng sẽ thích nhìn những bạn mà có gọi những cái mặt unique ấy, rất là đặc biệt. Nói thật lòng là khi mà chị nhìn vào hồ sơ ấy, thì chị đã không mong chờ vào cái cặp này lắm. Nhưng mà khi hai bọn em chạy trong phòng kia và bọn em bước ra thì chị phải nói rằng là đây là cặp đỉnh nhất. Mặc dù bọn em cũng không có quá nhiều danh hiệu hay là nhiều năm làm nghề, nhưng bọn em là cái cặp đầu tiên mà full look. Và cái tinh thần của bọn em, cái book của bọn em mỗi người một màu, nhưng mà nó cực kỳ năng lượng và chị thích cái điều đó. Hai cái màu sắc của bọn em rất khác biệt. Em thực sự là một viên ngọc quý và là một nhân tố rất sáng của chương trình này. Quá phù hợp với The New Mentor. Tại vì em gần như là một cái người mẫu có đầy đủ để bọn chị có thể nhào nặn thành một người mẫu toàn năng. Bạn có một cái ngoại hình rất là đặc biệt. Khi mà nhìn vào thì tất cả mọi người đều để ý đến bạn ấy. Nhưng em đang làm nhiều hơn cái chất liệu mà em có. Em cũng chưa từng làm người mẫu, em đang làm một content creator đúng không? Và chị nhìn thấy cái sự cố gắng của em trong từng bậc thang, trong từng ánh mắt, trong từng cử chỉ, khả năng ăn nói, thông minh, ứng biến và chiến lược của em ấy. Em quan sát cái điểm đứng trước khi mà em bước tới nó 2 giây, chị để ý hết. Thì cái chữ New Mentor nó lại đang nghiêng về em. Vậy thì cán cân giữa người mẫu toàn năng và The New Mentor của cái show này nó đang chia đều cho cả hai. Thì sự lựa chọn của chị nó sẽ chỉ là cái cảm giác cá nhân của chị mà thôi.
Trời, quá xuất sắc luôn. 1 vote cho cái sự vượt qua cái giới hạn của bản thân mình. Chỉ vote 1 vote cho Ricky. Em cảm ơn chị. Chị hy vọng là em sẽ có may mắn hơn một chút xíu, nhưng mà chị rất xin lỗi là vì trái tim chị thuộc về Alita. Chúc mừng em. Chị sẽ dành 1 vote của chị cho Ricky. Wow. Both of your walk absolutely fierce. When I walked down those stairs, I had to look at those stairs. Yes. We all did. Both You of us. did not look once. You went tung tung tung. Wow. So wow. You're a very good walk as well. Content creator, but you're also a model. Your look when you walked, you remind me of Naomi Campbell when she was younger. Thank you so much. Yeah. Very, very strong and fierce. Oh my god, so difficult. I pick you. Mình không phải là một người có thân hình và những tiêu chuẩn đạt người mẫu, cho nên là những lời khen ngày hôm nay của ban giám khảo tiếp rất nhiều sức mạnh cho mình. Bên đây đầy sự tính toán cho từng công việc của mình. Các chị đang khen ở mặt tích cực nha. Còn bên đây là có một cái sự mạo hiểm. Đi xuống cái cầu thang không nhìn một bậc thang nào và đầy năng lượng. Em đây rất là hợp tố chất về người mẫu, nhưng mà bên đây lại là commercial nhiều hơn. Nhưng mà chất của bạn Alita, chương trình của chúng ta hồi nãy và chưa có, nên chị sẽ vote cho Alita. Mười giây để các vị ban giám khảo quyết định là có sử dụng quyền cứu của mình hay không. Khắc nghiệt quá. Có một chút thất vọng. Mình biết là các Supermodel có những lời khen cho mình, nhưng mình đã nhận thấy rất là rõ ràng là tất cả mọi người đều hướng mắt về Alita. Mình tự tin là mình cũng không thua ai cả, nhưng mà bạn cặp của mình quá là mạnh. So sorry em. Xin chúc mừng Alita, bạn đã được chọn để đi tiếp vào vòng trong. Chị mà còn nút cứu là chị cứu em đó. Em cảm ơn chị. Xin mời thí sinh Cù Thị Trà và thí sinh Vương Tú Vi. Lựa chọn của chị là Cù Thị Trà. Em dành 1 vote cho Cù Thị Trà. Chị cũng xin được dành 1 phiếu cho Trà. Dạ, em cảm ơn chị. Xin mời thí sinh Nguyễn Thị Xuân Thẳng và thí sinh Bùi Thị Thu Trang. Chị chọn Trang Bùi. Em cũng chọn Trang. Bella Haddock, Hơ Duyên Bê Crong, Thảo Đặng, Đặng Thị Mỹ Khôi. Hà xin được chọn bạn Duyên. Hằng cũng chọn Duyên. Em chọn Duyên. Thấy bạn Thảo Đặng cuốn hút chị hơn. Thảo cũng có một cái nguồn năng lượng khi mà bước ra sàn diễn rất là thu hút. Và bây giờ sẽ là cặp thí sinh tiếp theo. Wow, đây là 2 nữ hoàng lúc bút của miền Bắc nha mọi người. Xin mời thí sinh Vũ Thúy Quỳnh và thí sinh Phạm Thị Ngọc Ánh. Chị Ánh không quá là xa lạ đối với Quỳnh, cũng đã từng chụp đôi với nhau và Quỳnh cảm thấy hoàn toàn tự tin dù đối thủ của mình có là ai đi chăng nữa. 2 phút 30 giây của các bạn bắt đầu. Cái này cà vạt tùm lum hết trơn á. 3 chi tiết khó mặc ạ: sơ mi, cà vạt và váy lại còn phải kéo khóa lưng. Thì em nghĩ là với 2 phút 30 giây thì sẽ không đủ. Sexy ta. Hơi giống đồ chị nha. Nửa hằng nửa khuê nha. Khủng khiếp. Oh my god. Look good. Giúp nhau bà con ơi, giúp nhau. Turn Giúp around. nhau. Good. Yes. Turn around, help your friend, help your friend. Good. So nice. Đầu tiên thì cho em xin chào 4 Super Mentor. Em tên là Phạm Thị Ngọc Ánh ạ. Em đến từ Hà Nội và hiện tại 27 tuổi, làm một mẫu lookbook. Lý do gì từ một nữ hoàng lookbook mà lại quyết định bước chân vào cuộc thi The New Mentor này?
gần 8 năm làm việc bằng nỗ lực và tất cả sự động viên từ gia đình thì em đến đây và em muốn tìm cho mình một vị trí và một trải nghiệm cho bản thân em thay vì sự an toàn trong công việc suốt một thời gian dài. Em xin gửi lời chào đến tất cả các quý ban giám khảo và Sawadika. Em tên là Vũ Thúy Quỳnh, năm nay em 25 tuổi và em hiện tại đang sinh sống ở Hà Nội và em là người mẫu tự do và có kinh doanh nhỏ. Kinh doanh về thời trang luôn hả em? Dạ em có một shop thời trang online và một cửa hàng bán đồ nước ép healthy. Cái cách em thay trang phục và tìm trang phục ấy thì chị nghĩ chắc em cũng phải rất là chuyên nghiệp trong cái khoản là tháo ra tra vào để chụp ảnh liên tục. Và chị cũng rất là thích tinh thần của hai bạn, chắc cũng có thể là đồng hương cùng với nhau từ Hà Nội vào đây phụ giúp nhau để có thể hoàn thành nốt những giây cuối cùng để xuất hiện ra sân khấu. Một ca rất khó, chị không xa lạ với Quỳnh. Top 10 Hoa hậu hoàn vũ Việt Nam cũng là một giải thưởng rất là cao. Tại sao Quỳnh không lựa chọn một cuộc thi Hoa hậu tiếp mà lại lựa chọn chương trình này? Dạ em nghĩ là cái khoảng thời gian mà em đã từng tham gia Hoa hậu hoàn vũ nó cũng là một cái trải nghiệm để giúp em trau dồi được những cái thứ em học hỏi được. Và em cảm thấy em rất phù hợp với The New Mentor và em muốn làm mới hình ảnh của mình và em không muốn dậm chân tại chỗ. Với một cái gương mặt như bạn, tại sao đến giờ phút này bạn mới tham gia một chương trình truyền hình thực tế? Khi còn trẻ, em có thể gọi là khi còn trẻ, tại vì lúc đấy em chưa lập gia đình. Khi đó với em thì cái công việc chụp hình mẫu là một cái gì đấy em ao ước. Khi mà em gắn bó với nó được một thời gian, em lại lập gia đình ạ. Em là một con người hướng về gia đình ý. Suốt năm tuổi trẻ thì đã bỏ phí rồi ạ. Em nghĩ em hợp với thời trang. Em thích high fashion hơn. So if you turn around. That's the mistake. You being a model for 8 years, you never do a runway show with the tag of the dress. For me, that's unacceptable. So I pick you. Hai bạn á, rất là đẹp và gần như là tương đồng. Để mà đưa ra sự quyết định nó cũng rất là khó. Chị muốn nghe thêm một cái sự thuyết phục của hai bạn là vì sao chị phải chọn em. Khi mà em đã quyết định tham gia chương trình này là em đã bỏ qua rất nhiều những cái cơ hội về những cái cuộc thi khác. Và em biết là bản thân mình đang làm gì và sự lựa chọn của mình có đúng hay không. Và em đến chương trình này với một tinh thần hoàn toàn tập trung cho chương trình và quyết tâm để đi đến cuối cùng ạ. Nếu như mọi người cho em một cơ hội, em sẽ làm cho mọi người không phải thất vọng về em. Em đủ khả năng để có thể đi xa hơn. Và cái lỗi đồ của em, sự đó cũng là sai sót của em. Hơi mất bình tĩnh một chút thì em nghĩ rằng em sẽ khắc phục được. Thực ra các bạn thí sinh từ đầu chương trình tới giờ các bạn đều có những cái mắc lỗi. Tiềm năng ở đây bên cạnh kỹ năng nó còn là cái gì? Là cái ý chí, là quyết tâm, là cái nguồn năng lượng các bạn có. Chính cái nguồn năng lượng và ý chí đó mới thuyết phục được những người ngồi ở đây chọn các bạn. Cách hai bạn truyền tải thông điệp, cách hai bạn đứng đây, cách hai bạn nhìn các chị thì rõ ràng chị thấy một điều Vũ Thúy Quỳnh thu hút chị hơn. Mặc dù em rất đẹp, vóc dáng rất đẹp, khi mà nhìn thấy em trên màn hình chị đã rất thích, nhưng mà khi mà em lại gần chị hơn, cái ánh mắt của em khi mà em nói nó không có lửa trong đó, không có thấy được nhiệt huyết của em trong đó. Khi mà một người có nhiệt huyết, có nguồn năng lượng, ta có thể dễ dàng nhìn thấy được tương lai của người đó. Có thể họ không giành chiến thắng, nhưng ít nhất cái chặng đường họ đi sẽ thuyết phục người khác. Em phải tự nhìn nhận lại bản thân mình, em có thật sự muốn tham gia cuộc thi hay không? Cách em nhìn chị nó phải mãnh liệt hơn. Và Vũ Thúy Quỳnh, chị chọn em. Quá là hồi hộp, cũng vì là em cũng chưa có kinh nghiệm những chương trình thực tế như này, thì cái cảm giác sự chuẩn bị của em có thể là so với những bạn khác nó cũng chưa được thật sự tốt. Nếu mà có người guide cho bạn thì bạn sẽ rất tốt, chất liệu của bạn quá tốt rồi. Chị thích em, chị chọn em. Em cảm ơn chị. Xin mời chị Hằng ạ. Chị Hằng luôn khó chọn nha. Chị chọn anh. Yeah. Cảm ơn chị. Vậy thì Hương Giang, bạn chọn ai ạ? Chị sẽ đánh giá trên một cái hành động rất nhỏ thôi. Đó là khoảnh khắc mà Quỳnh, khi mà em đã hoàn thành đồ và em giúp cho bạn kéo cái váy lên, thì chị nghĩ rằng là đó là một trong những cái đức tính rất tốt. Rất là xin lỗi anh, chị sẽ chọn Quỳnh cho ngày hôm nay. Yeah. Xin chúc mừng thí sinh Phạm Thị Ngọc Ánh. Bạn đã được Supermentor Thanh Hằng bấm nút cứu và bạn sẽ được vào thẳng tim của Thanh Hằng. Yeah. Áo giống nhau mọi người ơi. Xin chúc mừng thí sinh Vũ Thúy Quỳnh, bạn đã được đi tiếp vào vòng trong. Bản thân em là một người rất là hâm mộ chị Hằng, và ngày hôm nay chị Hằng lại là cái fan cứu sinh của em. Em thực sự cảm ơn và em sẽ cố gắng không để cho chị phải thất vọng về em. Trời ơi, như sinh đôi luôn, sinh ra là dành cho nhau luôn cái set này. Thôi bây giờ nhờ chị Hằng truyền lửa cho bạn. Chúc mừng cả hai bạn.
Quỳnh đang cảm thấy rất là hào hứng cho phần chọn đội và hy vọng là sẽ được sự lựa chọn của tất cả các ban giám khảo. Em nghĩ là em cần phải chiến đấu hết mình hơn, gay gắt hơn và dứt khoát hơn nữa. Và bây giờ sẽ là cặp thí sinh tiếp theo. Xin mời thí sinh Nguyễn Thị Trà My và thí sinh Trần Thùy Trang. Wow. Top 4 và top 2 Next Top Model à? Lâu rồi chưa có thi cho nên là chưa có bị áp lực nhiều như vậy. Trời ơi, vẫn chưa mặc luôn. trời ơi, Đồ đơn giản mà. bộ này có gì đâu nhở? My ơi, sao vậy? Sao lại mặc đồ đấy? Kiếm không ra đồ mặc đại luôn á. Từ lúc mà mình mặc cái bộ đồ đó lên á là My đã thấy My sai rồi. 1 phút không đủ thời gian kiếm thêm bộ đồ đó, cũng không thể nào đủ thời gian để đi giày. Bộ đồ đã sai nhưng mà cũng phải mặc lên chứ chả nhẽ lại không mặc đồ mà đi ra ngoài. Ngay cả găng tay hay là bông tai là em cũng chưa có mang đủ hết. Và thực sự là em lúc ấy rất là rối. Tại vì khi mà chọn được bộ đồ là em đã phải đi 2-3 vòng quanh cái sào đồ. Xin chúc mừng hai bạn vừa hoàn thành xong phần thi của mình. Và bây giờ là lúc hai bạn tự giới thiệu về bản thân nhé. Xin mời Trà My. Em chào tất cả các vị giám khảo ở đây. Em tên là Trà My. Em đã hoạt động trong giới thời trang được hơn 10 năm rồi. Chỉ tập trung đi làm. Em đã bỏ qua rất nhiều các cơ hội, đặc biệt là xây dựng hình ảnh của mình trong giới truyền thông. Đấy là lý do vì sao mà em quyết định rằng em cần phải tham gia một cái cuộc chơi mới để em xây dựng lại hình ảnh của chính mình. Em xin chào ban giám khảo của chương trình The New Mentor. Em tên là Trần Thùy Trang. Trên con đường phát triển của em thì em cảm thấy là em phát triển không quá suôn sẻ và mọi thứ nó vẫn bình bình như vậy. Tất cả mọi người khi mà đến tham gia cuộc thi thì đều mong muốn trở thành người chiến thắng. Và em cũng như vậy. Chị nhìn rất rõ được cái mục tiêu và ý chí của em khi đến cuộc thi này. Tuy nhiên thử thách căn bản đầu tiên ấy là bộ trang phục này của hai bạn. Thì cả hai bạn đều là những người đã có tên tuổi trong làng người mẫu, rất nhiều kinh nghiệm, nhưng lại là một trong những cặp đôi nhiều thiếu sót nhất từ trước tới giờ luôn. Ngang đây thôi là thấy rớt rồi nè. Dù sao mình cũng đã là một người mẫu chuyên nghiệp trên 10 năm rồi, không lựa ra được một bộ trang phục đúng của mình. Có lẽ đây là một điều mà My cần cải thiện hơn. Về kỹ năng catwalk, chị thích bạn Trà My hơn. Về tỷ lệ hình thể, chị thích em hơn. Về cách nói chuyện, chị lại thích bạn Trà My hơn. Hai bạn cứ làm cái cảm xúc của chị nó cứ chạy từ bên này chạy sang bên kia và chưa có một ai mà giữ lại được cái cảm xúc của chị về đúng một vị trí. Em nghĩ rằng mình sẽ có khả năng làm được, nhưng mà không ngờ là hơi fail. Cũng giống như chị Hà, cô rất là thích Trà My. Gương mặt Trà My ngày hôm nay thể hiện rõ được cái sự trưởng thành hơn. Qua cách My nói chuyện tuy có một chút run rẩy nhưng mà không sao, vẫn nghe ra và thấy rất rõ được cái sự quyết tâm và có cái mục tiêu, mục đích rõ ràng. Cho nên chị xin phép được chọn Trà My đi vào vòng tiếp theo. Cái phần xuất hiện của hai em ấy, nó làm cho chị hiểu rằng là tại sao mà dần dần người mẫu đang mất đi vị thế. Cái này nói ra thì hơi buồn, nhưng mà em biết không ai cướp của ai gì hết. Tại vì bọn em chưa có trau dồi đủ. Ngày hôm nay bọn em trình diễn một cái màn trình diễn như vậy, thực sự là bản thân chị cũng sốc luôn. Người mẫu Việt Nam đang không phải chỉ thiếu mỗi truyền thông đâu. Thực sự là ngày hôm nay chị không có chọn được luôn á, bởi vì quá mong chờ vô cái phần trình diễn này. Trang, em hoàn toàn mất tự tin. Cái điều cực kỳ quan trọng của người mẫu là em bị sai nhạc. Em không có một cái sự năng lượng, cái mạnh mẽ, dứt khoát để mà đi trên cái bục thang đó. Nó rất là lờ mờ. Như là ai kêu em đi thi đi, ép em hãy bước ra sân khấu đi. Chứ nó không phải là em thiếu sót chúng tôi có thể bỏ qua. Nhưng sự cố gắng và động lực tự em tạo ra em không có. Không tạo cho mình một cái kế hoạch và kỷ luật để em có thể đạt tới mục tiêu của mình. Bao nhiêu năm trải nghiệm nhưng em vẫn dậm chân tại chỗ. Thì mình ngồi mình ngẫm lại rằng mình đã có những gì và mình mong muốn có cái gì. Mình phải đặt mục tiêu nó, phấn đấu lên để có nó từng bước. Chứ không phải là em muốn gì này em muốn tí kia, không ai đưa cho em gì cả. Em phải giành lấy. Cho nên chị sẽ chọn Trà My. Em cảm ơn chị. I'm disappointed with your performance because wrong dress, everything, the walk was not good enough for me. Today's challenge is runway. So we don't expect to see a lot of emotion or smiling because you're doing runway. But you had the right
attitude for this challenge. But for this challenge, I think it was the right amount of character. So I choose you. Chị cũng sẽ đồng tình với hai vị huấn luyện viên ở đây, là chính là sẽ cho Trà My cơ hội để đi tiếp. Rất là xin lỗi. Xin chúc mừng thí sinh Nguyễn Thị Trà My. I'm saving her. Yes. Woo! Oh my god. Xin chúc mừng Thùy Trang, bạn đã được cô Lucas bấm nút cứu. Thấy chị bấm mình thật sự rất là ngạc nhiên. Tại vì lúc đấy mình còn chưa kịp loát, lơ ngơ không biết gì. Why you make the decision? Why? Because she's wearing the correct dress. So she should be going into the next round. And she's model figure, model body. She deserves it. Yes. Thật sự là cảm ơn chị rất nhiều. Mình sẽ cố gắng thể hiện bản thân mình một cách tốt nhất, giữ bình tĩnh hơn cho những thử thách lần sau để không bị tệ như lần này. Và bây giờ bạn sẽ rút một phong bì để biết là mình sẽ về team của Super Mentor nào. Oh my god. Hả? Bốc thăm á? Yes. Xin mời Thùy Trang, em sẽ lên nhận một phong bì từ cô Lucas. Chúc mừng em. Đó, cái khoảnh khắc này mà em không vui lên nữa. Mở luôn hả? Xin mời em hãy mở phong bì. Như chơi xổ số luôn. Mình vớt được cái phao cứu sinh á, cái phao nào cũng được, không có chọn lựa phao nào với phao nào. Lan Khuê. Ôi cái gì vậy mọi người? Đừng khoe hai người rồi. Yeah. Khoe còn hai người. Khoe gì mọi người không cho em cơ hội để em big team luôn hả? Đây là số phận mà. Xin chúc mừng Super Mentor Lan Khuê. Không phải là chị không vui, chị vui, nhưng mà ý là tự nhiên là đáng lẽ là chị được big team, bây giờ chị còn có 4 cơ hội big team, nhưng mà chị rất là vui là có em trong đội của mình. Cố lên nha. Dạ, em sẽ cố gắng. Nhiều cảm xúc hơn nào, em cười cái coi. Em sẽ cố gắng hết sức cho những lần sau ạ. Xin chúc mừng cả hai bạn. Và bây giờ sẽ là cặp thí sinh tiếp theo, Nguyễn Thị Kim Nhung, Võ Đông Hạ. Rõ ràng là Nhung có cái phần diễn nhỉnh hơn. Vote này quay dành cho Kim Nhung. Hôm nay thì chị nghĩ là Nhung cũng có phần nổi trội hơn và rất là high fashion ở trên sân khấu. Nguyễn Thị Ngọc Như, Nguyễn Thị Kim Phương, Rosa Vũ, Yuki Phạm. Xin lỗi em và chị phải chọn Kim Phương. Em cảm ơn. Chị chọn em Kim Phương. Chị xin phép là sẽ lựa chọn Rosa. Và bây giờ sẽ là cặp thí sinh tiếp theo. Xin mời thí sinh Võ Thị Thùy Dung và thí sinh Nguyễn Lâm Châu. Các bạn có 2 phút 30 giây và thời gian của các bạn bắt đầu. Tất cả các bộ quần áo đều là màu đen. Và cái bộ của em thì khi mà nhìn qua ấy, thì không thể nào mà phân biệt được. Khi mà mình vội vàng thì mình sẽ không có kiểm soát được nhiều. Thì mình có sơ ý để đồ ở dưới hay là rớt lên rớt xuống. Cái này của em nó bị rít. Lúc mà kết thúc thời gian thì em có phát hiện ra là em chưa đeo đôi giày của mình. Và em cũng chưa đeo đôi bông tai. Nhưng mà em cũng cảm thấy đó không phải là một vấn đề gì cả. Bởi vì em sẽ dùng cái thần thái và sự tự tin của mình để thể hiện trên sân khấu. Yeah. Xin chúc mừng hai bạn vừa hoàn thành xong phần thi của mình. Và bây giờ là lúc các bạn tự giới thiệu về bản thân. Em tên là Võ Thị Thùy Dung, nickname của em là Coco. Và có 3 lý do để em đến với The New Mentor.
Lý do thứ nhất, em muốn trở thành The New Mentor 2023. Lý do thứ hai, em muốn trở thành The New Mentor 2023. Lý do thứ ba là em vẫn muốn trở thành The New Mentor 2023. Em có thể đi catwalk, làm người mẫu commercial. Em cũng có thể làm người mẫu high fashion. Và em xin khẳng định rằng em vẫn có màu sắc của một beauty queen. Cho anh hỏi tế nhị tí xíu. Đó là những cái điều mà em nói là em có thể làm đó. Là ai nói với em hay là em tự cảm nhận như vậy? Em đã hoạt động trong nghề được 7 năm. Và em có những cái giải thưởng thành tựu cá nhân của bản thân em. Nhưng mà cái mà em thiếu đó là một người thầy để định hướng cho em. Cảm ơn em. Xin mời Lâm Châu, em hãy giới thiệu về bản thân đi. Em xin chào tất cả các ban giám khảo. Em tên là Nguyễn Lâm Châu và em đến từ Hà Nội. Đến với The New Mentor 2023 thì em muốn trước hết là thể hiện được cái cá tính của bản thân mình khi mà em đang có một cái danh hiệu là Á hậu. Cái danh hiệu đó chưa bộc lộ hết cái sự cá tính và mạnh mẽ của bản thân em. Và em cũng đã đi rất là nhiều nơi và có dịp gặp Naomi Campbell và chị đã truyền cảm hứng cho em rất là nhiều. Dung từng nói rằng là cái Dung cần không phải là một cô Hoa hậu. Nguồn cơn của nó là gì? Em muốn mình có nhiều màu sắc hơn, không phải chỉ là một cô Á hậu yếu đuối. Vì bên trong em cảm thấy đôi khi em muốn nổi loạn. Tại sao em không làm điều đó đi? Chị mong muốn nhìn thấy một cái điều đó nó vỡ ra, khác đi hình ảnh của Dung trước đây. Cứ cho rằng những điều mà em nói là em đang có về catwalk, về beauty queen, về tất cả mọi thứ để có thể trở thành the new mentor. Nhưng cái mà em thiếu chính là năng lượng của bạn này. Có thể là em hơi vội, tại vì thật ra em cũng khá là áp lực. 5 năm rồi em chưa tham gia một cuộc thi nào hết. Em giải phóng ra, em thoải mái lên, em năng lượng lên đi. Chứ còn em nói kiểu này là anh không thấy năng lượng được luôn thiệt á. Em tự nhiên lên đi. Tại em to tiếng nó hơi bị kệ nó em. Chép á mọi người. Dạ. Khi mà em đã thấy hình hiệu của các chị thì đối với em nó giống như là tinh hoa hội tụ. Không cần biết đây là cuộc thi gì, em đã nói với bản thân mình đây là cái Dung cần. Dù khi em tham gia em có đi sâu hay là không, nhưng em chắc rằng khi em đến đây em sẽ được nhiều hơn mất. Thật ra giữa hai bạn đương nhiên nhìn vô là thấy bạn này cháy nhất. Nhưng mà ở Dung có sự trầm ổn, nhưng mà cái sự trầm ổn bình bình đó vẫn thấy được cái lửa. Mặc dù khi mà chọn đồ Dung làm từ từ, bước ra cũng từ từ, nhưng mà trong cái từ từ đó cái nào nó chắc cái đó. Khuê đã thấy và Khuê đã đánh giá rồi. Sau khi mà chị nghe cái sự trò chuyện của hai bạn ấy, chị thích những cái người mà người ta đi thẳng vào vấn đề và một lần không cần phải lòng vòng cũng như là nhắc đi nhắc lại một cái vấn đề quá nhiều lần. Thì em chỉ cần nói 1 đến 2 câu là bọn chị đã hiểu cái câu chuyện của em. Và mình đừng bắt đầu tìm những cái lý do để bào chữa cho tất cả những cái mà mình bị mắc phải trước đây. Tuy nhiên là một khán giả như chị đang ngồi ở đây á, thì chị phải nói rất thật lòng và em đừng buồn. Đó chính là bạn Châu thu hút chị hơn nhiều. Bởi vì không phải bạn ấy trẻ, do bên trong của mình và do cái cách mình toát ra, chứ không phải cứ trẻ thì là nhiều năng lượng. Mình lớn, mình có được cái sự trưởng thành và cái sự mặn mà các bạn trẻ không bao giờ có, cho nên không bao giờ có cái sự so sánh đó. Tuy nhiên để chị thấy được cái sự tự tin, dứt khoát, trả lời đúng trọng tâm, kể cả bạn ấy có lúng túng, chị vẫn bị hút ở phía bên bạn Châu này. Chị sẽ lựa chọn bạn Nguyễn Lâm Châu. Em cảm ơn chị ạ. Vậy thì Lan Khuê đã chọn ai ạ? Không hiểu sao em cảm thấy đồng cảm với lại Dung hơn, cho nên em sẽ chọn Dung. I choose you, darling. Wow. Chị nghĩ là em đừng cố làm những cái mà em không thuộc về. Hình ảnh một người phụ nữ điềm đạm, nói năng đâu ra đấy. Tạm thời đến thời điểm này em chưa thể làm được đâu. Nhưng nếu như em chọn được một cái vai cho mình, là một cái vai em bung xóa luôn, thì chị lại thấy em dễ thương nha. Nè, em có cái tố chất thành mentor thứ 5 trong show đó, chị nói thiệt. Mentor nó phải có một khả năng là khả năng thuyết phục nữa. Và nếu như em thuyết phục như thế này thì đến sáng mai chưa xong. Em là một nhân tố hợp cho show. Nhưng ngày hôm nay chị nói thật lòng, người mà thuyết phục được chị thì là bạn này. Từ đầu đến cuối bạn ấy nhón chân, chống tay. Thực sự chị thấy em rất tiềm năng. Em có những cái tố chất rất đặc biệt. Cho nên ngày hôm nay xin phép chị sẽ nghiêng về phía em và để cái quyết định lại cho chị Thanh Hằng. Chị sẽ vote cho em. Cảm ơn chị Quang Giang. Tròn con tim hay là nghe lý trí. Hai, thật ra cũng muốn cho một cơ hội để các bạn đổi khác và các bạn có một cái đường hướng phát triển. Năng lượng mới mẻ và cái sự quyết liệt rất lớn. Đồng thời là em biết nghĩ tới đồng đội của mình khi em quay lưng đứng đợi Dung ra nữa. Chị thích được tinh thần đó. Chị nghĩ em còn cơ hội để phát triển hơn nữa. Và ngày hôm nay chị sẽ dành cơ hội cho Dung. Xin lỗi em. Xin chúc mừng thí sinh Võ Thị Thùy Dung. Bạn đã có 3 sự lựa chọn.
Xin chúc mừng Nguyễn Lâm Châu. Bạn đã được Supermentor Hồ Ngọc Hà chọn thẳng vào team của mình. Cố gắng lên nhá. Em sẽ làm chị tự hào. Không, rất thông minh, tiềm năng lắm. Quá tiềm năng lắm. Vậy thì xin chúc mừng cả hai bạn thí sinh. Nguyễn Lâm Châu, bạn đã được vào thẳng team của Hồ Ngọc Hà. Và Võ Thị Thùy Dung, bạn được đi tiếp vào vòng trong. Xin chúc mừng cả hai bạn. Và bây giờ sẽ là cặp thí sinh tiếp theo. Xin mời thí sinh Chúng Huyền Thanh. Quá là lâu rồi Huyền Thanh không có trình diễn trên sàn diễn ấy. Khi mà nhìn thấy sân khấu ngày hôm nay thì mình thật sự là mình hơi sợ và hơi ngộp. Và thí sinh Nguyễn Thị Thu Ngân. Đây có lẽ là cái cuộc thi cuối cùng mà Thu Ngân sẽ tham gia và Thu Ngân sẽ cố gắng hết sức. Vì sau chương trình này Thu Ngân nghĩ là Thu Ngân sẽ chỉ tập trung làm nghề thôi. 2 phút 30 giây của các bạn bắt đầu. Không thiên về trình diễn sàn catwalk nhưng mà mình có những kinh nghiệm riêng và mình mong muốn là mình sẽ đem đến với The New Mentor để có thể là cho mọi người nhìn thấy một Chúng Huyền Thanh rất là khác. Với cái body này và với cái kinh nghiệm làm nghề của mình thì mình tin là mình sẽ không thua kém bất kỳ thí sinh nào. Cái này màu xanh mà đúng không? Dễ nhận ra mà. Đen. Mình phải nhìn đi nhìn lại cái bộ của mình là bộ gì. Phải mất một lúc mới định hình được là cái bộ của mình mặc như thế nào để mình có thể đi kiếm được đúng cái bộ đồ như thế. Nó đó má. Cũng bị cộng nên là cái sự nhìn của Ngân nó cũng bị hạn chế là rồi xong rồi mình lướt qua mình lướt lại mình không có tìm được cái bộ đồ của mình không có tìm được đồ. Thời gian khi mà mình nghe cái tiếng đồng hồ thì mình lại bị cuốn theo làm cho mình không tập trung tốt. Tắt kìa. Mình bị cuống rất là nhiều nhưng mà cũng rất là may khi mà mình đủ bình tĩnh để có thể chuẩn bị trang bị hết tất cả đủ những cái phụ kiện. Trời ơi, đôi giày đập phum mà còn vớ nữa, vớ nó không đi được luôn á. Còn 10 giây cuối bắt đầu mình mới biết là mình phải đi thêm đôi vớ nữa. Thì lúc đấy mới loay hoay đi xỏ cái đôi vớ. Bộ đồ của Thu Ngân thì nó có nhiều nút mà mình gắn neo thì nó hơi khó để mà cài tất cả các cúc cái phụ kiện lại. Bình tĩnh ghê á. Yes. Wow. Làm chưa được tốt thôi, mình chưa có hài lòng thôi, nhưng mà về phần các bộ thì mình nghĩ là mình đã làm hết sức có thể. Em là Thu Ngân, em hoạt động rất là lâu trong nghề nhưng mà em chưa có cái định hướng cho bản thân mình. Ngày hôm nay em tới đây để các chị nhìn nhận được cái năng lượng trong em khát khao và em muốn tiếp tục cái con đường sự nghiệp người mẫu này của mình như thế nào. Mong là một trong số các chị sẽ chọn em đi sâu và sẽ hướng dẫn, định hướng em trở thành một Thu Ngân hoàn hảo hơn trong tương lai ạ. Những lúc mà nghe mọi người nói là tại sao làm nghề lâu như vậy rồi mà chưa có nhiều người biết tới thì mình rất là buồn và chạnh lòng. Em xin chào tất cả các vị Supermentor. Em tên là Chúng Huyền Thanh và em rất là vui khi được đứng đây để làm một thí sinh tham gia The New Mentor. 8 năm trước em đã bỏ lỡ những cái cơ hội để em có thể là phát triển bản thân của mình. Ngày hôm nay em đứng ở đây, em mong muốn là mình sẽ lấy lại được cái vị trí mà mình đã từng có, mà chị Hà đã từng trao cho em cái cơ hội đấy. Em hy vọng khi mà em đến với The New Mentor, em sẽ được các chị chia sẻ những kinh nghiệm, học hỏi thật nhiều điều từ các chị. Và em sẽ cố gắng để có thể trở thành một The New Mentor 2023. Với bản thân Huyền Thanh thì mình đã có rất là nhiều kinh nghiệm khi mà làm việc với nhiều nhãn hàng khác nhau. Và mình mong là tất cả những kinh nghiệm đó của mình sẽ được thực hiện đúng nơi. Chị rất là vui khi ngày hôm nay gặp lại Thanh. Nhưng mà cái niềm vui lớn nhất của chị là chị chắc là Khuê cũng sẽ cùng với suy nghĩ của chị chắc chắn luôn. Đó chính là Thanh trưởng thành hơn rất là nhiều so với 8 năm trước. Trưởng thành không những là về kinh nghiệm, về sự mặn mà ngay cả cái ý thức để em từ 8 năm trước là gái con son, bây giờ là 2 con rồi mà cơ thể của em còn đẹp hơn 8 năm trước, em gầy hơn và em có ý thức hơn. Đây là một trong những điều mà vô cùng quan trọng của một người mẫu.
Mình nghĩ là mình đã đủ trưởng thành để có thể là nhận thức được tất cả mọi thứ xung quanh mình. Điểm cộng nữa nha, đó chính là từ đầu chương trình đến giờ chị nghĩ em là người hoàn thiện cái bộ trang phục đúng nhất trong cái layout được đưa ra. Mình không tin luôn ấy, mình không tin là mình là người đầu tiên mà mặc đủ lúc. Còn với Ngân thì lần đầu tiên chị biết em cũng rất là chúc mừng em khi nghe nói rằng là em cũng vừa có em bé. Và trong này cũng ghi là mặc dù mới sinh con đầu lòng chưa lấy lại vóc dáng nhưng mà chồng đã thuyết phục đi thi. Theo như chị nhìn thấy thì vóc dáng này của em cũng là một trong những vóc dáng rất là chuẩn để mà so sánh với những bạn chưa có con mà đã xuất hiện trước em rồi. Các bạn còn không biết giữ dáng bằng em. Đây cũng là một cái điểm cộng dành cho em. Tuy nhiên là quần áo hơi xộc sạch một chút xíu, chưa có hoa tai, chưa có tất thì phần này chị lại nghiêng về chúng Huyền Thanh hơn. Và chị sẽ chọn Thanh. Thời gian thì mình không còn nữa, phải bước ra với một cái diện mạo là mình tự tin và lấy cái sự tự tin đó bù lại hết mọi thứ thôi. Tỷ lệ người của Ngân á, tỷ lệ chân răng rất đẹp. Cách mà em sải bước muốn tạo cho người đối diện cảm giác là em tự tin, nhưng thực ra là em đang hồi hộp và thiếu bình tĩnh, thiếu tự tin ở trong đó. Và đặc biệt hơn, cùng diện bộ trang phục như nhau nhưng em tạo cho chị một cảm giác là bộ trang phục công sở. Và bên Huyền Thanh là mang tính chất thời trang hơn. Và chúng ta đang đi tìm những tố chất mang tính thời trang, cho nên chị sẽ chọn chúng Huyền Thanh. Nở mũi luôn á. Kiểu mình rất là vui. Chị biết là Ngân rất tập trung cho chương trình, bằng chứng là em đã suy nghĩ ý tưởng catwalk lùi để em gây ấn tượng trên sàn runway. Thì chị cảm thấy đấy là một điều rất đáng khen. Nhưng mà chị nghĩ là chắc em cũng đang cảm thấy rất buồn đúng không? Em chưa có hài lòng với cái phần thi ngày hôm nay. Thì chị hy vọng đây cũng là một cái bài học để mà em rút kinh nghiệm ở những lần sau. Còn với Thanh thì chị nói thật là ngày hôm nay em làm chị rất là bất ngờ. Khi mà thấy em đăng ký thì chị cũng chỉ biết là học trò cũ của chị Hà. Nhưng chị nghĩ là chị giống rất nhiều khán giả, chắc là cũng sẽ không chờ đợi nhiều ở Thanh đâu. Vì nghĩ rằng là ngày xưa độc thân mà như vậy, bây giờ chắc con cái rồi chồng rồi các thứ thì chắc là sẽ còn, một là tệ hơn, hai là chắc cũng không mặn mà gì. Nhưng ngày hôm nay em là người làm cho chị sốc nhất. Có thể nói em là người thể hiện cái phần thi tốt nhất từ sáng đến giờ cho đến thời điểm này. Và lần này em quay trở lại, chị nghĩ rằng là không còn là một chúng Huyền Thanh dễ bị nói những cái lời tấn công được nữa. Lần này em đã quay lại và full giáp rồi. Đường dài thì mới biết ngựa hay. Và Huyền Thanh chỉ mong là mình sẽ tập trung tốt được cái phần thi của mình. Giống như các Super Mentor, chị sẽ lựa chọn chúng Huyền Thanh. Xin mời thí sinh Nguyễn Khiếu Lan. Cùng với thí sinh Nguyễn Thùy Vi. Lần trước á thì chị loại em đúng không? Dạ đúng rồi. Chị loại em vì lý do là em chưa biết tiết chế bản thân của mình. Hôm nay em chứng minh một lần nữa là lý do chị loại em luôn á. Xin mời thí sinh Phong Chuẩn và thí sinh Diệp Linh Châu. Hai stylist mà tập này mặc đồ không được là giận nha. Và em là người mặc sai hoàn toàn cái lúc đồ ngày hôm nay. Xin mời thí sinh Phương Nguyễn và thí sinh Chloe Kim. Nóng bỏng hay là máu lửa hay gì á, nó từ bên trong này nó ra này, chứ không phải từ cái đầu cái tóc hay là bất kỳ một cái gì. Xin chúc mừng Nguyễn Khiếu Lan, bạn đã được đi tiếp vào vòng trong. Xin chúc mừng Bông Chuẩn. Phương Nguyễn, bạn đã được đi tiếp vào vòng trong. Lê Thị Hồng Hạnh, Trịnh Thị Trúc Linh. Ước gì hòa trộn được hai người thì đó là sự lựa chọn tốt nhất. Nhưng để chị lựa chọn một bạn có thể gần hơn với tiêu chí của chương trình thì chị xin phép được chọn Hạnh. Và rất là tiếc, xin lỗi em. Và bây giờ sẽ là cặp thí sinh tiếp theo. Xin mời thí sinh Đỗ Thị Hương Giang sẽ đấu với thí sinh Dung Lê. 2 phút 30 giây của các bạn bắt đầu. Em bị cận cộng thêm việc là em đang đeo lên, nên là khi mà em bước vào phòng đó mọi thứ nó loạn hết cả lên. Và chưa kể là em là một trong những thí sinh thi cuối cùng, lúc đấy năng lượng của em gần như là cạn kiệt rồi.
what she wear? Where? She got the wrong outfit on. What? Trong khoảng thời gian 2 phút 30 giây là quá nhanh. Cả outfit, cả accessory rồi cả giày, đó là cái điều gây ra áp lực cho em lớn nhất. Em tên là Hương Giang, 24 tuổi. Hiện tại em đang là người mẫu tự do. Mục tiêu của em khi đến với chương trình là gì? Em tin rằng không chỉ riêng em mà tất cả các thí sinh khi đến đây đều đã có những trải nghiệm nhất định ở trong nghề. Và em đến đây để tìm những thành công tương xứng với thực lực của mình ạ. Em tên là Dung Lê, hiện em là sinh viên của trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Hồ Chí Minh và là chủ nhiệm câu lạc bộ võ thuật và là người mẫu tự do. Em đến với cuộc thi với tinh thần là chiến binh, chấp nhận thử thách để trở thành một người mẫu toàn năng ạ. Em xin cảm ơn. Hương Giang, em quay sang nhìn trang phục của bạn. Tại sao em lại chọn bộ đồ đó? Em thực sự là không nhìn thấy số 21 ở đâu, không còn nhiều thời gian á, nhìn không kỹ nên là maybe là một trong em hoặc bạn đã lấy nhầm đồ và em không chắc đó là bạn hay em ạ. Người lấy nhầm đồ là em. Vâng ạ. Tất cả những chuyện xảy ra nó không hề như em dự tính. Em lấy nhầm đồ, nhưng mà form đồ của em và bạn cũng có những thiết kế tương đương. Nó cũng show ra những đường cong cơ thể và tỷ lệ cơ thể tương đương. Để mà so sánh thì cũng được tính là cùng hệ quy chiếu ấy ạ. It doesn't work like that. When you're a professional model, you don't pick whatever outfit you want to wear. You pick what the designer or the stylist wants you to wear. It doesn't matter how good your walk is or how beautiful your face is, amazing your body is, but you messed up, you picked up the wrong outfit. I know that is definitely my fault, but it's not my purpose at all. I just see it wrong, and I take it wrong, but it's not. I didn't do it on my purpose. Okay. Thank you. Đôi khi tránh nhất là cái trường hợp mà nhà thiết kế đã giao đồ cho em rồi, nhưng để xét về kỹ năng ấy, trình diễn catwalk và sáng sân khấu thì chị lại phải lựa chọn Hương Giang. Trang Quốc rất là đẹp, rất là sang và gương mặt của bạn cũng rất là khả ái. Đó là lý do mà chị bị thu hút bởi Giang và chị đã xác định là mình sẽ chọn Giang mặc dù là đồ có sai đi chăng nữa. Cho nên chốt lại là chị chọn Giang. Cái hành động của em thì nó có thể được tha thứ. Nhưng mà nếu như mà trong fashion show, thực tế ở ngoài đời thì hành động của em thì chắc chắn là sai. Nhưng mà em xin confirm lại, chắc chắn hành động ngày hôm nay của em là hoàn toàn vô ý. Em không vô ý. Cái vòng 1 này là cái vòng chọn trang phục thì phải thực hiện đúng theo cái đó chứ. 20-something girls before her, if they put the wrong outfit, I don't pick them. So I have to go with what I've been doing, so I pick her. Động lực thì ai cũng có, mong muốn thì ai cũng có. Nhưng em để thành công thì phải có kỷ luật. Không phải lúc nào chúng tôi cũng rộng lòng như thế, rồi đâu là kỷ luật. Đừng có suy nghĩ cứng nhắc quá. Cuộc đời đôi khi cũng cần phải có những cái du di. Bởi vì những cái này nó cũng không phải quá lớn. Em rất đẹp, chị rất thích. Nhưng chị chọn theo hướng kỷ luật của mình. Mình rất là xúc động, nhưng mà lại chị Hằng là chống cái bầu trời cho mình. Nếu lần sau mà bạn nó còn làm sai như vậy một lần nữa là một vé đi về ngay lập tức, không cần vào phòng lại. Ủng hộ thì ủng hộ ý kiến này, nhưng tất nhiên chị là người làm nghề, chỉ biết ai có tiềm năng thì chị cũng rất là xin lỗi Dung Lê. Chị sẽ chọn em, nhưng em nợ chị một lần trong chương trình này, và nếu như lúc nào chị lấy em phải trả cho chị. Em đồng ý không? Em đồng ý ạ. Rồi, hiểu luôn. Từ gương mặt, chiều cao, khung xương, làn da, khả năng ăn nói, chúng ta đều có thể thấy rằng là đây là một thí sinh rất là tiềm năng, không chỉ của The New Mentor mà còn cả của làm mẫu và thời trang Việt Nam trong thời điểm hiện tại. Chắc chắn nhá. Em cảm ơn chị ạ. Xin chúc mừng thí sinh Đỗ Thị Hương Giang. Bạn đã có 3 sự lựa chọn và bạn được đi tiếp vào vòng trong. Em cảm ơn ban giám khảo ạ. Xin cảm ơn Dung Lê, cảm ơn bạn vì đã đến với The New Mentor 2023. Em chọn đồng phục đúng không ạ? Em vẫn bị loại. Có một chút gì đó không có công bằng lắm. Sự cạnh tranh bước tiếp vào vòng trong của các thí sinh mỗi lúc một nóng hơn khi những lượt cứu của các ban giám khảo đã được sử dụng gần hết. Thí sinh nổi bật đầy tiềm năng đang chờ đợi được thể hiện bản lĩnh của mình.
Xin mời thí sinh Cao Thị Ngân. Hy vọng đến với chương trình The New Mentor năm 2023 thì Ngân sẽ trở thành một Cao Ngân có cái gì đó nó mới hơn. Nói chung là nó có thần có thái hơn, chẳng hạn kiểu lúc trước mình đơ rồi bây giờ đơ có thần có thái hơn. Cùng với thí sinh Nguyễn Thị Ngọc Anh. Mình cảm thấy mình với Cao Ngân hoàn toàn không có gì giống nhau cả, nên mình không nghĩ rằng là mình sẽ bắt gặp với Cao Ngân. Đấy cũng là một cái sự bất ngờ và cái thử thách của mình. Và 2 phút 30 giây của các bạn bắt đầu. Mình nhìn hoài mới ra được cái outfit của mình, và lúc bắt đầu đi tìm thì mình cũng hơi bị luống cuống. Nó chỉ là một cái váy thôi đúng không? Mình biết là mình số 5 rồi. Mình vô mình tìm 1, 2, 3, 4. Ở xong tới nó nhảy số mọi người. Nó nhảy số nha. Nhìn một hơi mới gặp. Số 5 nó nằm túi ở dưới đó. Bố mà. Áo với váy. Áo váy. Cái màu trang phục chỉ có là đen và trắng. Và khi mình nhìn lên một cái tấm hình á, nó là hoàn toàn là màu đen thì mình rất là dễ nhầm. Nhìn 8 lần rồi đó. Tìm qua kiểu xong rồi phải gạch ngược lại tìm tới tìm lui á mọi người. Thực ra càng những cái bạn mà đã có tiếng rồi ấy, các bạn ấy càng bị áp lực. Đúng. Thí sinh nào mà không đủ kiểu tinh tế hoặc là không đủ nhanh thì 100% là sẽ mặc đồ sai hoặc là sẽ hoàn toàn không tìm được đồ. Không tìm ra thôi chứ tìm nó mặc nhanh. Xin mời Ngọc Anh. Em tên là Ngọc Anh Nana và hiện tại em đang là một người mẫu cũng như là một mini mentor ở Hà Nội. Khi mà em nghe được cái video của Dược sĩ Tiến, có một câu mà em rất là ấn tượng: những gì bạn bỏ ra nhưng mà chưa được công chúng đón nhận thì đến với cái cuộc thi này bạn sẽ được công chúng nhìn nhận lại một cách xứng đáng. Từ trước đến giờ em làm việc rất chăm chỉ nhưng em chưa có sự ưu ái của truyền thông, và em mong rằng là đến với cuộc thi em có thể thể hiện những cái kỹ năng của mình. Chính là lý do mà em đứng ở đây và từ Hà Nội vào đây chỉ để làm trở thành một The New Mentor. Vậy thì em thấy phần thể hiện của em vừa rồi như thế nào? Chưa thật sự hoàn hảo nhưng mà em cảm thấy khá là an toàn. Cảm ơn Ngọc Anh. Xin mời Cao Thị Ngân. Tôi tên là Cao Ngân, hiện tại tôi đang là người mẫu và tôi đã hoạt động trong lĩnh vực này 9 năm rồi. Em quay lại với chương trình là vì tình yêu thương cũng như là sự ủng hộ của hơn 13.000 khán giả. 13.000 khán giả like, tim cũng như là thả cái wow, mà trong đó thì nó không có cái phẫn nộ nào hết, nhưng mà nó có 12 mặt buồn. Em được mọi người tác vô cái bản casting của chương trình đó, thì lúc đó em đang truyền nước biển. Em bị bệnh Covid. Em truyền 4 chai nước biển và chích 9 mũi thuốc. Sao mấy anh chị không hỏi em để em... Tại đang ngồi nghe em kê toa cho nên định là để em kê cho hết cái toa rồi anh mới hỏi tiếp. Em có kể nốt đi. Dạ mấy anh chị hỏi đi để em trả lời. Rồi truyền hết 9 mũi thuốc hả? Rồi 4 chai nước biển hết nhiêu tiền? Dạ với nửa tháng thuốc nữa chị. Lúc đó để em tính coi lần chắc cũng tầm khoảng 2 triệu thôi chị. Bao nhiêu lâu sau mới hết bệnh? Dạ là bị cái đó là nửa tháng, xong là nó kiểu nó xâm nhập vô phổi em á. Mà phổi em thì đã yếu rồi nên là kiểu hậu Covid đó chị, nên là em phải đi hút thuốc nam uống nữa. Dạ hiện tại em vẫn còn đang uống thuốc luôn. Tức là em đem nguyên cái vali thuốc theo để tham gia chương trình. Rồi lỡ như là thi cái này có mấy thử thách trèo cao, leo cao, chạy cao, nhảy cao rồi em có làm được không? Em chơi tới bến luôn. Chị thấy em nói là chị thấy sắp xỉu nữa rồi đó. Sắp truyền nước biển nữa, không biết là mấy thử thách kia như nào. Dạ là lúc trước thôi chị, xong là trong khoảng thời gian đó thì em có livestream thì có một cái comment mà kêu là nếu mà chị mà có ý định không tham gia thì chị hãy vì khán giả đi. Tức là chị vì khán giả mà hãy quay lại với The New Mentor một lần nữa đi chị. Rất là nhiều tình yêu thương mọi người dành cho em nên là em đã quyết định tham gia chương trình.
Nói năng vừa năng lên là mọi người toàn ủng hộ thôi, không thấy mà kiểu mọi người chửi bới hay nói gì hết trơn á. Nên là Ngân rất là xúc động và kiểu là càng quyết tâm hơn nữa. Vậy là được rồi. Nếu mà em vì khán giả thì em đã tới đây là thành công rồi đúng không? Dạ em nghe không rõ, chị nói cho em là duyên dáng. I really like both of your walk. You know, it's really good. You missed that last step and you could have fell, but you didn't, and you were very quick in, you know, composing your posture. But I really like your walk. It's really nice, really good. Thank you so much. I like your walk. I want you to stay. I like you because you're funny and you'll be great for the show. I choose her. Thank you. Em quê ở đâu nhỉ? Dạ em quê ở Rạch Giá, Kiên Giang chị. Dạ hôm nào chị có xuống Rạch Giá ghé xe trà muối ớt của em uống. Em đang bán ở dưới, xong rồi khi mà tham gia cuộc thi chương trình là em che cái màn lại, em đẩy chiếc xe vô, xách cái vali thuốc lên này. Xách cái vali thuốc lên nữa nha chị. Một bên thì rất sắc sảo, một bên thì vô cùng thật thà. Nhưng mà chị nói thật với em, chị rất thích cái bạn này. Tham gia vào nghề người mẫu rất nhiều năm rồi, vẫn rất thật. Chị nghĩ là lý trí đi chị, lý trí đi. Lý trí. Em nhìn body của bạn ấy rất là high fashion. Em nghĩ rằng là cái cơ hội của mình gần như là nó đã hoàn toàn đã đóng lại rồi. Em cũng đừng buồn, bởi vì tất cả mọi sự chú ý có vẻ như nó đang đổ dồn về phía này. Tất nhiên người ta sẽ thích cái gì đó nó chất phác, nó đáng yêu, nó có một chút gì đấy hài hước, sẽ luôn luôn thu hút và nó gây cái thiện cảm. Hoàn toàn là sụp đổ. Chị rất thương khi mà chị thấy em cũng giống như toàn bộ quá trình của em nói là em luôn luôn lao động, em chăm chỉ, nhưng em không hiểu tại sao người ta chưa ghi nhận em, và chị rất đồng cảm với điều đấy. Nhưng chị nghĩ có thể cái sân khấu này chính là người ta đang cho em một câu trả lời. Đôi khi mình chuyên nghiệp, mình chăm chỉ rồi, nhưng mình thiếu một chút gì đó để mình lưu lại cái ấn tượng của khán giả với mình, và có thể là một cái nét tính cách một chút mềm mỏng, một chút cởi mở, một chút nhẹ lại, dịu lại, bớt căng lại, để cho khán giả họ cảm thấy họ có thể gần được em. Thì đấy có thể là Ngân, mặc dù bạn ấy rất là ngây thơ, nhưng bạn ấy đang dạy được cho em cái bài học đó. Mình cũng khá là hài hước, chỉ có điều là mình chưa kịp thể hiện cái hài hước đó ra thôi. Khẳng định một lần nữa, chị rất là thích Ngân, nhưng ngày hôm nay chị chỉ muốn cho em một cái động lực để em hiểu rằng mọi sự chuyên nghiệp, mọi sự cố gắng của mình sẽ không bao giờ phí. Lựa chọn của chị ngày hôm nay là Ngọc Anh. Rất là xúc động rồi. Mọi thứ đang được đánh giá và cái gì mà mình cố gắng mình được ghi nhận. Xin mời chị Hằng và Lan Khuê ạ. Chị Hằng nhìn em. Em mang cho chị cảm giác rất là vui vẻ, rất là thoải mái. Nhưng khi mà Hương Giang chia sẻ xong, nhìn bạn ở bên đây á, chị lại có một sự rung động bởi cái sự yêu nghề của bạn. Chị nghĩ là chị sẽ chọn bạn bên đây. Em cảm ơn chị ạ. Vậy thì quyết định thí sinh nào sẽ vào vòng trong phụ thuộc vào sự lựa chọn của Lan Khuê. Bản thân chị hiểu một điều rằng có những người họ sinh ra với một khiếu hài hước bẩm sinh, và đương nhiên những người hài hước thì luôn thu hút sự chú ý của mọi người. Vậy còn những người không hài hước thì sao? Họ không hài hước nhưng mà bù lại họ có những cái tính cách khác nổi trội hơn. Và trong một cái chặng đường làm nghề người mẫu, chị không cần cái yếu tố hài hước. Mọi người đang muốn tìm kiếm một cái gương mặt người mẫu chuyên nghiệp, chứ không phải là một danh hài chuyên nghiệp. Cái mà chị cần là một cô người mẫu có sức hút trên sàn diễn, có những kỹ năng tốt và có thể hoàn thành được các thử thách trong một cuộc thi để có thể đi đến được chặng đường cuối cùng. Lần này Ngân đến với chương trình thì cái rào cản lớn nhất của Ngân đó là sức khỏe mọi người. Cái vote này chị dành cho Nana. Chị biết nãy giờ là em cũng nghĩ rằng coi như là cái cơ hội của mình khép lại rồi đúng không? Nhưng mà không. Mình không biết nói một từ gì nữa và lúc đấy chỉ òa lên khóc thôi. Làm mọi người thất vọng á, tại vì mọi người đã kỳ vọng mình rất là nhiều. Xong tự nhiên gớp. Chúc mừng Cao Ngân. Vừa bất ngờ mà vừa đơ á mọi người. Xung quanh vỗ tay lên á là lúc đó Ngân mới biết là kiểu chị Giang chọn rồi đó. Supermentor Hương Giang đã bấm nút để cứu bạn và sẽ chọn bạn vào thẳng team Hương Giang. Xúc động quá mọi người, không có nói được gì, kiểu nó bị ngạn. Đúng rồi, nó bị ngạn mọi người ơi. Kiểu
nó nghẹn mà nước mắt nó rơi mà kiểu mình không có nói được, nói chung là nó nghẹn lắm. Nhưng mà chắc là cho ôm hai bạn, tại vì một phần trình diễn quá tuyệt vời. Cảm ơn chị Giang và chương trình đã tạo cơ hội cho Ngân quay lại với đam mê một lần nữa, trở thành một người mẫu chuyên nghiệp cũng như là đúng tiêu chí với chương trình The New Mentor. Khi mà hai bạn em bước ra mang lại quá nhiều cảm xúc cho mọi người. Nếu như em không bỏ cuộc, nếu như thực sự bao nhiêu năm em miệt mài với nghề mà em cảm thấy rằng không ai ghi nhận em, thì có lẽ đây sẽ là cái cơ hội đó. Cho nên là chào mừng cả hai em tới với The New Mentor. Rồi, về bán hàng tiếp, rồi truyền nước biển tiếp nè. Chúng ta chỉ còn 2 cặp thí sinh cuối cùng mà thôi. Và bây giờ sẽ là cặp thí sinh tiếp theo. Thí sinh Bùi Tường Vân. Em là một trong những người đến đây sớm nhất, tới giờ này là một trong 2 nhóm cuối cùng. Cái năng lượng của em nó đi hơn đi xuống rồi. Và thí sinh Nguyễn Đình Như Vân. Song Vân. 2 phút 30 giây của các bạn bắt đầu. Vân chỉ muốn ra và được thể hiện mình thôi, hoàn toàn không nghĩ đến chuyện là mình sẽ thắng hay là thua. Em tự tin về khả năng về model của mình. Có những món đồ nó hơi giống nhau một chút xíu, nên lúc đầu Vân có hơi phân vân giữa 2 bộ khác nhau. Nó đúng là thử thách, tại vì tất cả mọi người ai cũng phải đeo nail và phải thực hiện thử thách trong vòng có 2 phút 30 giây thôi. Chú hài lòng lắm, tại vì em chưa có mang được giày và chưa đeo hết găng tay. Nhưng mà em thấy là kỹ năng của mình có thể xử lý được tất cả những cái thứ đó. Vân đã không kịp đeo cái phụ kiện lên trên người thì Vân nhìn ra thấy Vân cũng không có accessories. Vân thấy ok, we matching, so just go. Wow, đẹp quá luôn. Wow. Oh my god. Oh my god. Em tên là Bùi Tường Vân. Hiện tại em đang làm một nhà thiết kế và một người mẫu thời trang. The New Mentor là một chương trình truyền hình thực tế đầu tiên mà em tham gia. Tại vì em muốn cho bản thân em một cơ hội và cũng muốn vượt qua cái trở ngại tâm lý của em. Tại vì em có một cái rào cản về việc là giao tiếp xã hội. Em bị hơi sợ xã hội, em bị ám ảnh sợ xã hội. Em có thể trình diễn thời trang nhưng mà em sẽ không nói chuyện được. Đây là một cuộc thi để em khẳng định với mọi người là em là một người mẫu và em có thể bước xa hơn trong nghề. Em cảm ơn ạ. Em là người mẫu của năm 2022 thì em thấy là em tự hào và em là một gương mặt sáng và là một tiềm năng của chương trình. Hello, the New Mentor. My name is Nguyễn Đình Như Vân. I'm a model, a fashion designer, and I'm also a mother. I'm here to send a message to all the mommies out there and also all the mommies in this show. The person you can always rely on is yourself. And if you want to be strong for the other, you have to be strong to stand by your own feet. Thank you. Bye, Dean. Wow, it's amazing. This one is very, very difficult because both very beautiful in different ways. Very sharp, exotic, very beautiful and sweet. Your body is amazing and you're a mother. Oh my God. Good body as well. And both of you, your walk is amazing. Backstage, weren't excited, weren't nervous. You kept calm and you did your thing. It's so difficult. Yes, so difficult. Wow. But you have to choose. I will in a second. I want to listen to everyone else. Lại khó kìa anh. Lại khó nữa kìa. Khó lại để cho Khuê nói trước à? Vậy thì theo gợi ý của chị Hà, chúng ta sẽ như thường lệ thì những cái khó này xin mời siêu mẫu Lan Khuê ạ. Hai bạn rất là đẹp, không có gì để phải bàn cãi luôn. Ngay từ lúc camera chiếu đến hai bạn là ở ngoài này tất cả dàn Super Mentor đã phải wow lên. Các bạn có gương mặt đẹp,
đẹp theo từng cách riêng của hai người nha. Và khi mà các bạn tìm đồ trong kia cũng vậy, rất là bình tĩnh. Ra đây quá rất là slay. Em cảm ơn. Lần đầu tiên thấy Lan Khuê lúng túng đó nha. Này khó bộ. Anh sẽ không có nhận xét về chuyên môn đâu, nhưng mà anh chỉ muốn dành một cái lời khen ngợi với Như Vân thôi, bởi vì em là thí sinh thu hút anh nhất trong xuyên suốt chương trình từ đầu tới giờ. Em cảm ơn anh. Em có một sự đằm thắm quyến rũ. Em có một cái sự quyến rũ nhưng mà ở cái lứa tuổi nhỏ hơn. Và nó có một cái độ nổi loạn, một cái độ unique. Là hai cái vẻ đẹp rất khác nhau. Nếu có chọn ngay thời điểm này ấy, thì chỉ là chọn dựa trên cái cảm nhận của mình mà thôi. Chứ còn về phần thể hiện thì rất là khó so sánh. Chị thích cái sự nổi loạn hơn, cho nên là chị nghiêng về phía em. Cái điểm mạnh mà em có mà em hơn chị Như Vân, tức là em là một gương mặt sáng và một gương mặt mới. Em trẻ và em có nhiều năng lượng. Lúc nãy có hai thí sinh chị không biết lựa chọn ai, bởi vì cả hai bạn đấy đều không xứng đáng. Nhưng bây giờ hai bạn này đều hoàn toàn xứng đáng và chị rất là mong muốn cả hai bạn đều đi vào trong. Nhưng nếu chỉ được lựa chọn một thì theo tiêu chí của chị và cái gu của chị, cũng như chị cũng thích cái message của Như Vân ấy, thì Vân có thể là sẽ là một trong những cái hình mẫu mà để cho những người mẹ mà luôn cảm thấy không tự tin vào bản thân mình, họ biết cách làm sao để phải tự tin vào bản thân mình. Đó chính là khi mình có ý thức gìn giữ và tập luyện thì 2 con hay 3 con nó không thành vấn đề. Chị và em là minh chứng ha. Và chị sẽ chọn Như Vân trong vòng thi này. Em cảm ơn chị. Vậy thì hiện giờ tỷ số đang là 1-1. Khuê, Chị anh chọn sau cùng được không? Okay. You two are so amazing. We have to be very critique. So I'm thinking along of the line as, okay, the different challenges that you in the show that we will have to do to compete. And so in the future, who will sell more? Who will advertising be more interested to hire? You have a young, funky vibe, but you, classic, beauty, you can do skincare, hair products, you've got a beautiful face, makeup. So you're more limited because of your look. You could make more money with her, basically. I really want both of you in, but if I have to pick one, I'm gonna pick with the one who will make the most money, and that's you, honey. Thank you. Chị rất là thích Vân, nhưng mà sẽ đụng màu sắc trong tim của chị, nên là chị sẽ chọn bên Tường Vân. Em hơi khó tin một chút xíu, còn hơi lân không biết, chưa về kịp. Nhưng chị nhớ không lầm thì Dược sĩ Tiến có một cơ hội rất là quyền lực để cứu được một thí sinh. Nhưng mà đằng sau vẫn khoan em, khoan, bình tĩnh nè. Người khác thì nợ Hương Giang, nhưng hãy để Thanh Hằng nợ Dược sĩ Tiến và có thể giúp được Như Vân hay không. Vì màu sắc này chương trình rất cần. Cái chúng ta đang hướng đến là the new mentor, please. Mọi người biết lý do tại sao hồi nãy đáng lẽ em chọn nhưng mà em không chọn, em để em chọn sau cùng không? Sao vậy? Vì em nhiều chiêu lắm luôn á. Tại vì á, cái gì đấy? Em thấy là Như Vân có tiềm năng, nhưng mà cái xác suất để Như Vân á ngày mai Big Team mà chọn em nó không có cao. Tôi chết rồi. Cho nên á bây giờ á em nhớ là Dược sĩ Tiến, Dược sĩ Tiến còn một cái nút cứu đúng không? Thì bây giờ cái xác suất của tất cả mọi người sẽ đều như nhau. Có thể là dính em một lần nữa, có thể là dính tất cả mọi người, và mọi người không ai có thể được chọn nữa. Cho nên em sẽ chọn Tường Vân. Trời đất ơi, Khuê ơi. Em chỉ muốn khóc thôi, nhưng mà hay là em không có khóc. Như là tại vì em chiến thắng bản thân. Có như bây giờ là cái thí sinh tiềm năng này là cơ hội chia đều tất cả mọi người, không ai có thể giành được. Trời ơi, Khuê ghê gớm. Cái gì vậy bà nội? Ghê gớm quá. Oh my god. Khá là bất ngờ với cả cách chơi chiêu của Lan Khuê ngày hôm nay, thâm như đôi môi của cô ấy vậy. Cho nên bây giờ mình chơi xổ số đi nè. Em biết anh Tiến thích Như Vân nè, bây giờ mình chơi xổ số đi. Thôi chết rồi. Chị Hằng nợ em.
Không, xí. Nè, nhà sản xuất mà cầm mấy cái này không có tin tưởng nha mọi người. Đưa đây cho em. Đưa cho em. Nhà sản xuất cầm mấy không có tin tưởng. Không, khoe. Thực ra nha. Rồi em né của em ra rồi sao? Mọi người. Khoan, thực ra. Cái gì trong tay em, chắc trong tay em mới tin. Sao tự dưng thành cái chợ vậy mấy má? Không sao, một tập có một lần đi chợ không vấn đề. Lên viên mà như Vân mong muốn có phải là chiều không Hà không? Em đừng có trả lời gì cả Vân ạ, em không cần phải trả lời. Trả lời đi em, không sao hết. Câu trả lời thành thực nhất của em đó là khi mà em sign up cho cái form thì em đã chọn chị Hà bởi vì mother feeling. Em có linh cảm về như là một người mẹ với chị, thì đó là cái linh cảm đầu tiên của em, và em chọn không hề suy nghĩ và không plan gì cả. Nhưng mà khi đến đây, sau khi một ngày chờ đợi dài và những cái mọi thứ nó lại khác đi, dạ em có nhiều cái suy nghĩ khác hơn, và em nghĩ là em sẽ nghe theo trái tim của mình. Nhưng bây giờ trái tim của em nó không quyết định được. Dạ. Bàn tay em quyết định tất cả đấy. Bây giờ là định mệnh. Oh my Bây giờ God. là câu hỏi của chúng ta ngang nhau đi nha. Oh my goodness. Thôi kệ đi, trời. Này nhiều khi Này thì nhiều khi vẫn là Hà Hồ thì sao? Định mệnh. Mời Vân. Rất là bất ngờ và cũng nổi da gà. Tại Vân nghĩ là wow, thực sự là rất là định mệnh luôn rồi. Không còn gì để chối cãi nữa, không còn gì để đắn đo nữa rồi. Có cái gì đâu em. Cái năng lượng giống nhau nó hút vào nhau thì không gì đâu. Chúc mừng em. Hy vọng là cảm xúc của em vẫn giữ nguyên là muốn về đội của chị nhá. Oh my God, nổi da gà luôn á. Unbelievable luôn á. Khuê à, người tính không bằng trời tính nha Khuê. Chị cảm ơn chiêu của Khuê để cuối cùng Vân về đội của chị. Vậy thì xin chúc mừng thí sinh Nguyễn Đình Như Vân, bạn đã được vào thẳng team của Hà Hồ. Xin chúc mừng Bùi Tường Vân, bạn đã được chọn để bước tiếp vào vòng trong. Chúc mừng cả hai bạn. Và bây giờ sẽ là hai thí sinh cuối cùng, Lê Thu Trang và Mai Ngô. Oh my God. Với cương vị là một Á hậu Hòa Bình 2022 nên Mai cần tập trung vào những kỹ năng chuyên môn đến với The New Mentor 2023. Và cũng xin lưu ý là tất cả chúng tôi ở đây đều đã hết quyền để cứu thí sinh rồi ạ. Trang không lường tới là Trang và Mai sẽ thi chung với nhau và rất là trùng màu với nhau. Thì như vậy sẽ rất là khó cho ban giám khảo lựa chọn. Không nhìn thấy số 1. Không nhìn thấy số 1 ở đâu. Lướt một vòng vẫn không tìm thấy. Thế là quay ra, quay vào. À, số 1 đây rồi. Vội chạy vào tìm đồ. Bình tĩnh và mọi thứ đã suôn sẻ. Mai em chỉ còn 5, Mai người kia 4. Tốc độ mặc đồ đối với Mai đó là một cái gọi là rất là khó, tại vì cái thân hình của mình để mà nịt vô cái váy này cũng giống như là cái đôi giày nó không vừa size. One of the four mentors of MIQVN is her student. Oh really? Trang chọn đôi giày thì đôi giày lại không vừa size chân với Trang. Trang không thể cài được cái quai giày vào và quyết định là thôi liều đi giày như vậy luôn. Mai với Trang đồng ý là mình sẽ làm những cái tổ hợp nó vừa khích để mà mình thể hiện được một cái tinh thần đồng đội với nhau, để như là một cái màn trình diễn vậy đó. Wow. Với outfit này thì mọi người có thể thấy là cái váy rất là bó, thì bắt buộc là mình phải sử dụng kiến thức cũng như là những gì mà mình đã tích lũy được sao thật khéo léo và không có bị chệch choạng khi bước lên cầu thang hoặc là bước xuống cầu thang. Thử thách bậc thang cũng giống như là cái phần trình diễn, cảm thấy đam mê thi thố của mình nó lại nổi dậy một lần nữa. Giống nhau quá. Y chang luôn á. Y chang luôn á. Giống nhau dữ trời. Như sinh đôi luôn. Xin mời Trang.
Em tên là Lê Thu Trang, top 10 Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam năm 2019, huấn luyện viên catwalk Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam năm 2022. Và hiện tại em đang là giáo viên của GIP Việt Nam và em có lớp đào tạo người mẫu và hoa hậu của riêng mình. Đến thời điểm hiện tại em còn làm người mẫu fitting cho Victoria's Secret tại Việt Nam. Wow. Đến với The New Mentor, em muốn khẳng định hào quang của chính bản thân mình. Vì em muốn nói các bạn học trò của mình rằng nếu như các bạn không thật sự tỏa sáng thì sẽ không có bất cứ hào quang nào dành cho các bạn. It's my con. Xin chào, tôi tên là Ngô Thị Quỳnh Mai. Mọi người thường gọi tôi là Mai Ngô. Tôi là Á hậu Hòa bình Việt Nam 2022, là người mẫu, rapper, diễn viên. Tôi đã hoạt động trong nghề được hơn 12 năm và tôi đã là mentor của Miss International Queen Việt Nam 2023. Tôi đến với The New Mentor, người mẫu toàn năng 2023 với cương vị là một thí sinh để được học hỏi từ các vị super mentor ngồi ở đây. Không chỉ là chiến thắng mà tôi muốn mình sẽ là thế hệ tiếp theo để thừa hưởng, để tiếp nhận và để phát huy thay thế các vị super mentor ngồi ở đây. Trời đất ơi. Em xin đính chính trước nha, là em không hề kêu Mai Ngô đi thi lại đâu nha mọi người. Em có kêu luôn, em bất ngờ đó. Chỉ mới vài tháng trước thôi thì Mai ngồi đây với tư cách là một mentor. Nhưng ở hiện tại Mai đến đây với tư cách là một thí sinh. Đó cũng là điều khiến Mai suy nghĩ rất nhiều về cái vị trí cũng giống như là cái sự thể hiện của mình. Thực ra đúng là có những người sẽ suy nghĩ là Mai không có cần thiết phải tham gia cái chương trình này nữa. Nhưng mà chị biết ấy, em có thể chinh phục được. Em là người muốn cái gì thì em sẽ chinh phục cái đó. Nhưng chị biết có một cái địa hạt mà em gần như là chưa được công nhận hoàn toàn. Đó là người mẫu Mai Ngô. Và chị nghĩ đó là cái lý do mà em tới đây. Vượt qua rất nhiều thứ, bản thân nếu là chị không làm được. Thực sự chị không thể đánh đổi được như em. Và chị nghĩ là chị cũng rất rung động với điều đấy. Tham gia chương trình đối với Mai không phải là bước thụt lùi, mà đó là một cái cơ hội để Mai được trau dồi và phát triển bản thân. Đối với các vị super mentor là những người có tên tuổi và có rất nhiều kỹ năng mình cần phải học hỏi. Đối chiếu sang đây là một Thu Trang luôn luôn chuyên nghiệp, luôn luôn cống hiến cho nghề, đã từng chầy ra chóc vẩy với rất nhiều cuộc thi. Nhưng mà chỉ hiểu em cứ lưng chừng mà em chưa bao giờ được một cách công nhận một cách thực sự bởi công chúng. Thì cả hai em đều đang ẩn chứa một cái câu chuyện nó rất là phù hợp với cái tiêu đề. Và là chị cắt ngang vậy đó hả? Thì phân tích được vậy nhưng mà quyết định thì không làm được. Cái hay để hốt hụi chót lắm. Không có, em không có hốt hụi nào. Nhưng mà ý là thực sự là phân tích được trong đầu, và càng phân tích thì càng khó. Trước khi các vị ban giám khảo đưa ra quyết định của họ thì anh chỉ muốn nói với Mai rằng là anh không biết dùng từ gì khác hơn để nói với em ngoài hai từ: anh rất kính trọng em. Thật sự đây là cái từ kính trọng thứ 3 mà nói trong cái show này, và đây là cái từ kính trọng lớn nhất anh dành cho em. Rất cảm ơn em vì đã có mặt ở đây. Nghe mọi người khen Mai cũng hơi tủi thân một chút, vì mình cũng rất là cố gắng và mình cũng muốn là làm cho bản thân mình nổi bật hơn. Chị cũng phải công nhận là em lì đòn thật luôn á Mai Ngô. Em cho bọn chị một cái cảm giác là em không ngán một cái gì luôn á. Em không sợ mất những gì em đang có luôn á. Chị đã con lì mà cũng không lì bằng em đâu. Cho chị hỏi thật lòng, nếu em phải đi về, em nghĩ sao? Em có ân hận với những cái quyết định của mình khi em lại đến đây ngày hôm nay không? Dạ, cảm ơn chị Hà đã đặt câu hỏi cho em. Thì như em đã chia sẻ, em đã suy nghĩ rất là nhiều. Và em đã đau đáu trong đầu rất nhiều ngày, nhiều tháng từ khi The Mentor công bố. Em chỉ suy nghĩ đơn giản một điều rằng dù có thắng hay thua, em cũng đã từng là mentor. Thế nên em đến đây với cương vị là một thí sinh thì em sẽ chiến đấu hết mình. Dù có đi về thì em vẫn không cảm giác mình mất mát một cái gì cả. Mà ngày hôm nay em lại có một cái cơ hội đến đây, lại được thức sớm, lại được phải chờ đến từ đầu cho đến cuối và trải qua cái cảm giác là thí sinh một lần nữa và cháy hết mình với nó. Đó là cái cảm giác em cảm thấy no đủ ngày hôm nay. Wow. Nếu mình không thi The New Mentor, đó sẽ là một sự hối tiếc của mình. Thế nên mình bỏ qua cái sự thất bại hoặc là thắng thua gì đó để mà mình bước tiếp. You know, I was worried when I saw and I found out that you were one of the competitors, because seeing you on the other show and then thinking, oh my God, I'm so worried she's going to be over too much. We were talking, we were saying, I was thinking you're going to come out and do 3 full turns or do a flip or, you know, something over the top, because, you know, you're a person with a very big personality. But to see you walk down very cool and collective, poised, I was like, who's that? Mai Ngô? No, that's not her, is it? Your walk was so beautiful. Thank you so much.
Thank you so much, Mama. Yeah, I was very proud to see you. You are so beautiful. And I see in your profile that you have many students, very famous students that's become very successful. And I was very intrigued to see your walk, and your walk is flawless, very beautiful. Thank you. Thank you. I don't know. I want to go home. This one's so hard. Đó là một cái niềm vui cũng như là cảm thấy được an ủi trong bao năm cố gắng, trong bao năm làm nghề. Và đó sẽ là một cái mà em sẽ nhớ hoài và phát huy trong những năm tiếp theo, và để có thể là đào tạo ra những chiến binh, những cô học trò thật là xuất sắc. Nãy giờ không dám lên tiếng, tại sợ lên tiếng á, cái mình lại xúc động, lại rơi lệ. Tại vì hơn ai hết em là cái người hiểu rõ cái hành trình trưởng thành của Mai Ngô. Em phải dùng là từ hành trình trưởng thành. Tại vì em biết Mai Ngô từ cái lúc mà nó còn rất là gai góc. Anh có tin là có những cái đêm mà em kêu nó đi thi mà em phải qua tận nhà em gõ cửa, em ngồi nói chuyện với cánh cửa phòng nó 1 tiếng đồng hồ để chờ Mai nó bước ra. Mà xong cuối cùng em ngồi nói chuyện với cái cánh cửa phòng 1 tiếng đồng hồ, nhưng cuối cùng bả không có trong đó. Là nói chuyện ơi, sao chế lại đem câu chuyện này lên đây. Để cho mọi người thấy rằng từ một cái Mai Ngô ngày đó đến ngày hôm nay, đó là một cái sự lột xác hoàn toàn. Lời nào nó cũng thấm hết, lời nào nó cũng đã hết, và Mai thấy rằng mọi cái nỗ lực của mình đều được mọi người công nhận. Không nói về kỹ năng, cái chuyện đó thì thấy rất rõ ràng rồi. Em chỉ muốn nói cho mọi người hiểu rằng cái hành trình trưởng thành của Mai Ngô nó rất là đặc biệt đối với em. Bởi vì đối với em mà nói một cái người mà thành công không chỉ là thành công trong công việc, trong sự nghiệp, mà còn thành công trong việc mình trưởng thành hơn. Và chị tin cái đó không chỉ là thành công của em, mà nó còn là thành công của chị. Rất vui ngày hôm nay thấy em một lần nữa ở chương trình này. Dù cho là chị không nghĩ rằng em sẽ tham gia, nhưng mà khi chị hỏi em đó là em muốn tham gia hả? Em nói với chị là em rất muốn tham gia. Chỉ một câu đó thôi là chị hiểu quyết tâm của em cỡ nào rồi. Một lần nữa chị chọn Mai nha. Em cảm ơn chị Khuê. Nếu mà Khuê đã chọn Mai thì cho phép chị chọn Chan. Em cảm ơn chị Hà. Bởi vì hai bạn đều xứng đáng. Mrs. Luket, what is your vote? I'm very impressed with both of you, and I really wish both of you can continue on. But because it's a competition, the person I'm going to choose is Mai Ngô. Thank you, Mama Luket. Chị Mai có những cái mà có thể là một trong những super mentor cần, và em thì chưa thể hiện được điều đó nhiều, nhưng em không nghĩ là mình thất bại. Chỉ muốn một lần Trang được tới gần hơn với công chúng và được công chúng đón nhận hơn, cho nên là chị rất xin lỗi Mai. Cái vote của chị dành cho Trang. Và người quyết định bây giờ sẽ là chị Thanh Hằng. Trang, em rất là đẹp. Em là một người mẫu đầy thực lực. Sự cố gắng của em, tất cả mọi thứ chị đều nhìn thấy. Ở các cuộc thi chúng ta cũng gặp nhau vài lần. Nhưng ở Mai Ngô lại có cái gì đó mới hơn để chị có thể tiếp xúc, trải nghiệm và khám phá. Có những gì em làm chị rất là trân trọng và trân quý. Nhưng ngày hôm nay chị nghĩ chị muốn tiếp cận và tiếp xúc với Mai Ngô nhiều hơn, cũng như màu sắc của chương trình, chị sẽ chọn Mai Ngô. Có thể là sự thất vọng mà khá là bao trùm đối với Trang, vì Trang nghĩ rằng bản thân mình sẽ thể hiện thật tốt và sẽ chinh phục được tình yêu của ban giám khảo. Cũng rất là tiếc cho Lê Thu Trang, nhưng mà biết làm sao bây giờ. Lỡ như mình không phải là người chọn thì mình cũng sẽ rất là buồn. Thế nên là trong cuộc chơi sẽ có luật của nó và mình tôn trọng. Và chị chọn Mai Ngô. Chị cũng không muốn bất kỳ ai là nợ mình bất cứ điều gì. Chị chọn vì màu sắc này rất cần và hấp dẫn cho chương trình The New Mentor. Và chị hy vọng rằng em cũng sẽ hiểu và thông cảm được cho chị.
chúng ta sẽ gặp nhau trong nhiều câu chuyện khác nữa. Chị Hằng ơi, chị nói là chị không muốn ai nợ chị trong cái sự lựa chọn này, nhưng mà hình như chị có nợ em. Đúng, chị nợ em. Oh my god, what happened? Vừa rồi chị là người bình chọn cuối cùng, thì em hy vọng là chị sẽ trả cái nợ của chị cho em bằng cách là sẽ cho em một lần duy nhất được vote trong cái sự lựa chọn này sau chị. Và em hy vọng là chị Hồ Ngọc Hà vừa rồi được một thí sinh tốt, cũng nhờ cái đúc cứu của em thì em hy vọng tất cả các vị Super Mentor ở đây sẽ cho em cái quyền được vote một lần duy nhất trong cái vòng cuộc chơi này của em muốn gì cũng được. Và tất nhiên chị đã hứa thì chị sẽ thực hiện với cái lời hứa này. Coi như chúng ta về nhau, không ai nợ ai nhỉ. Không biết ý của các Super Mentor còn lại thì sao ạ? Chắc là chị Hằng đại diện trả nợ ha. Còn em thì thực ra mong muốn là giữ lại những nhân tố tốt cho chương trình. Quan trọng là mình tôn trọng cả thí sinh ở đây nữa. Mai em có đồng ý cái điều đó không? Em có đồng ý à. Đơn giản vì mình thấy Trang đặc biệt. Và đối với những cái thí sinh khác, nếu mà mình sắp xếp cặp khác không đi với Lê Thu Trang thì chắc chắn Lê Thu Trang sẽ dễ dàng bước qua thôi. Như vậy thì Tiến xin phép được vote cho Lê Thu Trang. Ở lần lựa chọn cuối cùng của tất cả các ban giám khảo và tôi ngồi đây, các bạn có số vote tương đương nhau. Điều này đồng nghĩa với việc là cả hai bạn sẽ được đi tiếp vào vòng trong. Yes sir. Nhưng mà có được pick vào team của huấn luyện viên nào hay không thì chờ vào sự may mắn của các bạn ở vòng tiếp theo. Em rất cảm ơn chị Thanh Hằng. Cảm ơn tất cả các Super Mentor còn lại. Happy ending. Chúc mừng. Thì rất là may đến phút cuối thì Trang vẫn tiếp tục được đồng hành cùng chương trình nhờ anh host Dược Sĩ Tiến. Phải cảm ơn anh rất là nhiều và thật lòng rất là cảm ơn anh. Và giờ đây thì số phận của các thí sinh đã được đi tiếp vào vòng trong sẽ như thế nào? Xin hẹn gặp lại tất cả quý vị ở vòng Pick Team chọn đội của 4 Super Mentor của chúng ta. Các người mẫu vừa trải qua phần casting đầy căng thẳng và hồi hộp với những phần thi hấp dẫn. Tiếp theo sẽ là phần chọn đội của các Super Mentor. Thanh Hằng ngày xưa mất tích rồi. Chị không đào tạo em để em kiếm một cái hợp đồng. Chị nhìn thấy là em có tiềm năng đi quốc tế luôn á, chứ không phải chỉ có ở Việt Nam. Cô gái có gương mặt đẹp, mang phong thái beauty queen là cái điều mà chị đang thiếu hiện tại. Ai sẽ về đội ai và những chiến binh nào sẽ được điền tên vào danh sách team hung mạnh của các Super Mentor? Em xứng đáng với ước mơ của mình à. Nếu mà em có được cơ hội, em sẽ cố gắng để mình tốt hơn. Chị không muốn chiến thắng ở chương trình này hay sao? Em cảm thấy là ngày hôm nay em có năng lượng hơn ngày hôm qua. Và em nghĩ em là một gương mặt sáng để có mặt tại chương trình này. Và bây giờ sẽ là lúc mà các Super Mentor đưa ra sự lựa chọn của mình. Chào mừng tất cả các bạn đến với vòng Pick Team, vòng chọn đội của The New Mentor 2023. Ở vòng thi này, các thí sinh sẽ lần lượt bước ra và nhận sự lựa chọn từ các Super Mentor của chúng tôi. Thí sinh nào có một sự lựa chọn thì tất nhiên thí sinh đó sẽ về đội của Super Mentor đã lựa chọn mình. Thí sinh nào có từ 2 sự lựa chọn trở lên thì lúc này thí sinh sẽ có quyền lựa chọn xem mình sẽ về team của Super Mentor nào. Và tất cả các Super Mentor hãy lưu ý rằng là khi chúng ta kết thúc danh sách thí sinh của ngày hôm nay, nếu team nào vẫn chưa hoàn chỉnh đội hình thì tôi sẽ là người lựa chọn trong số những thí sinh vừa rồi không được chọn lựa và sẽ quyết định xem thí sinh nào sẽ về team của ai chưa hoàn chỉnh đội hình. Nhưng mà lựa cho đúng nha anh. Lựa cho phù hợp, lựa cho công tâm nha. Và bây giờ thì thí sinh đầu tiên sẽ bước ra và thể hiện ở vòng Pick Team.
Dạ cho em xin chào 4 Super Mentor và host Dược Sĩ Tiến ạ. Vì là thí sinh đầu tiên trước khi vào vòng Big Team thì Nhung cảm thấy khá là hồi hộp và lo lắng. Nhung lo lắng mình sẽ không có thể hiện tốt phần thuyết phục ban giám khảo. Em tên là Kim Nhung ạ. Em có gần 10 năm làm với công việc người mẫu. Nhung có nghĩ là mình nhạt không? Em ít nói. Nhưng mà thực ra là những người ít nói thì bên trong nội tâm, nội lực của họ rất là mạnh. Mỗi một cái cá tính nó đều khác nhau nhá. Và nó đều có cái sức hút riêng của nó. Lạnh lùng cũng sức hút, ngại ngùng cũng có sức hút, nhạt cũng có sức hút của nó. Tức là với chị nét tính cách nào cũng có thể khai thác được. Giang ơi Giang, chị nghe em nói là nhạt nó cũng có cái giá trị, là giá trị gì ở nhạt? Nhạt đấy không phải là nhạt nhẽo hay là không có cái nét tính cách không, gì. Nhạt là nhạt nhẽo. Người im lặng, người ít nói nó khác với người nhạt chứ. Không em, nhạt là vẫn tô đậm được. Còn nó đã nhẽo ra rồi là khỏi tô, hai cái đấy khác nhau. Nhẽo là không thể nào mà đánh đồng được. Vòng trước và kể cả với những cái bước catwalk và kể cả bộ đồ ngày hôm nay hoàn toàn không thấy cái nội lực đó. Bộ đồ này Hà Hồ mặc đi sân bay thì được, tại vì đó là Hồ Ngọc Hà. Còn một cái dịp quan trọng như thế này, em cần phải có thêm cả cái sự tư vấn của các Super Mentor về cái việc mình chọn trang phục như thế nào, trong hoàn cảnh như thế nào nữa. Nhung chọn cái bộ trang phục này Nhung nghĩ là nó mang cái hướng là thanh lịch và sang trọng. Nó đơn giản nhưng mà Nhung không có nghĩ tới cái vấn đề là nó bị đơn giản quá so với chương trình. Em biết sao không? Trong những cái khoảnh khắc đó đặc biệt á, mình cần cho người khác thấy tôi độc đáo như thế nào và điều gì mà quý vị cần tôi nhưng không có, ngoài hai chữ là em rất cố gắng và rất đam mê. Em ơi, phải biến nó thành hành động. Em biết không, tất cả những cái vòng thi sau ấy, các bạn sẽ thay thế bọn chị trở thành những leader của nhóm. Mà bây giờ em chỉ muốn lắng nghe không, đã biết là không được rồi. Và bây giờ sẽ là lúc mà các Super Mentor đưa ra sự lựa chọn của mình. Chúng tôi rất tiếc. Cái người bị loại mà Khuê cảm thấy tiếc nhất là Kim Nhung. Bởi vì Khuê có xác định một điều rằng mình cần những cái gương mặt nào trong đội hình của mình. Kim Nhung chỉ là cái người đầu tiên xuất hiện ở vòng Big Team, mà mình vẫn còn những cái gương mặt mà mình đang chờ đợi ở phía sau. Cho nên Khuê buộc lòng phải bỏ qua Kim Nhung để đi tìm những cái thành viên mà mình mong muốn. Và rất cảm ơn Kim Nhung đã đến với The New Mentor. Bạn vẫn sẽ còn cơ hội nếu như các Super Mentor của chúng tôi vẫn không thể hoàn thiện đội hình của mình vào cuối buổi. Và bây giờ sẽ là thí sinh chú Huyền Thanh. Đến đây mình cũng có một cái sự quyết tâm, mình muốn quay trở lại và mình muốn thể hiện bản thân mình muốn là một chú Huyền Thanh khác đi, không muốn là mình chỉ là một chú Huyền Thanh một màu bánh bèo, và mình muốn là một chú Huyền Thanh mạnh mẽ hơn, trưởng thành hơn. Ủa đó là chú Huyền Thanh thật luôn hả? Giang khá là bất ngờ với sự lột xác về cả ngoại hình, về cái tác phong cũng như là về cái khả năng người mẫu của chú Huyền Thanh. Nó làm cho Giang bị wow. Em chào tất cả các vị Super Mentor ngày hôm nay. Thực ra em thì đã có chồng và 2 con, nhưng mà thực sự cái máu lửa trong em nó rất là nhiều. Và đó là cái lý do tại sao ngày hôm nay em đứng ở đây, The New Mentor. Và em mong là các chị hãy cho em một cơ hội để em có thể phát triển được hết cái năng lực mà em có. Ok, có thể mình đứng trước, mình ngồi trước máy quay như thế này, mình có thể nói chuyện rất là lưu loát. Nhưng mà khi mà đứng trước 4 vị mentor thì thực sự ai cũng đẹp hết, ai cũng rất là tỏa sáng. Và mình kiểu mình bị choáng ngợp ấy. Chị sẽ nối tiếp câu chuyện của em để cho các huấn luyện viên ở đây có thể hình dung về em rõ hơn. Mặc dù các chị đã nhìn rõ rồi là em có một sự quyết tâm rất lớn và em có mục đích rõ ràng. Từ trước đến giờ em có năng lực nhưng em chưa được đặt đúng vị trí và em đã rút về hậu trường sớm quá. Chị nghĩ em là một trong những thí sinh có thể hình rất đẹp trong chương trình của The New Mentor lần này. Chị nghĩ buộc em phải có người lựa chọn. Không ai chọn, chị chọn em. Bởi vì chắc chắn chị cũng rất là thấu hiểu em, nhưng mà chị muốn em có thêm nhiều những cái kinh nghiệm và cơ hội hơn nữa để cọ sát cùng với các chị. Không, công tâm mà nói là em từ vòng trước chị đã dành một lời khen cho em. Gần như em là người thể hiện tốt nhất cái vòng thi đó. Mặc dù vòng thi đó nó đòi hỏi những kỹ năng cực kỳ khó, nhưng chị có một cái cảm giác là có một người mẹ thương con đang hơi vội vàng.
Có nghĩa là lo con giun không nói được cho nên dắt tới gửi gắm các cô giáo nhà bên, em hiểu không? Thế thì cái cuộc chiến đấy với chị nó không còn vui nữa. Tại vì chị muốn giữa các cái sự lựa chọn và phải bao gồm cả huấn luyện viên cũ của em phải muốn thoát ra hay là em muốn tiếp tục tìm kiếm cái gì ở huấn luyện viên cũ thì cuộc chiến này nó mới vui. Em lại cứ hay đi Nga quá, đi Nga là đa nghi đấy. Mẹ nói nhiều nhưng mẹ nói hay chứ mẹ không có luyên thuyên. Còn với chị ngày hôm nay, Thanh bước ra không cần ai phải nói thêm điều gì. Cái vòng thể hiện trước của em đã thể hiện rằng em đã khác hoàn toàn, đã chín chắn và đã thay đổi rất nhiều rồi. Cho nên là chỉ muốn em đi trên bằng chính đôi chân của em trong chương trình này. Đấy mới là cái điều tuyệt vời nhất. Thực sự em không muốn là mình sẽ chỉ là Trúng Huyền Thanh một màu. Em muốn là một Trúng Huyền Thanh nhiều màu hơn nữa để mọi người có thể là cảm nhận được em. Màu sắc nào em đang muốn hướng tới? Vì trước đây mọi người hướng em tới hoa hậu đó. Đừng để bị gài em ơi. Mẹ lại lên tiếng nữa rồi. Theo luật chơi của chúng ta ngày hôm nay, chúng ta sẽ có 10 giây để các Supermentor đưa ra quyết định của mình là có lựa chọn Trúng Huyền Thanh hay không. 10 giây, bắt đầu. Vậy nấy thì không ấy đi. Ủa là sao? Em cảm ơn chị Giang và chị Hằng đã chọn em. Như này em vừa mới nói là trước khi đến đây thì em đã có người ở trong lòng em rồi. Và em cảm ơn chị Hà rất là nhiều. Chị Hà là một người thầy của em, từng là một người thầy và luôn luôn là một người thầy của em. Dù ngày hôm nay chị không chọn em và em không về đội của chị thì em vẫn rất là luôn yêu quý chị. Và người mà em chọn ngày hôm nay cũng là cái người mà trong lòng em rất là muốn về đội. Em chọn chị Giang ạ. Chúc mừng em. Thì thực ra khi mà em đứng chia sẻ với chị Hà và chị Giang á, thấy em có động lực nhưng chưa đủ mạnh. Nhưng mà khi tất cả 4 Supermentor không chọn em á, thì lúc đó chị cảm thấy cái ngọn lửa trong em nó rất là đầy. Nhưng mà trái tim em hướng về chị Giang thì chúc em may mắn. Hằng mà nói câu này sớm hơn là lại chọn chị Hằng đâu. Nữa, nói thay nữa. Chương trình này có nên đổi tên thành là thay lời muốn nói hai không? Chúc mừng em. Chúc mừng Supermentor Hương Giang. Chị Giang có một cái màu sắc riêng và chắc chắn là Huyền Thanh sẽ học được ở chị rất là nhiều. Và bây giờ xin mời thí sinh Hơi Duyên Becron. Dạ em xin chào. Chị lại tưởng là đang có một cái gương ở đây em ạ. Em đang tự tin lắm, chị nói vậy em sợ lắm. Tín hiệu về đội chị á chị Hà. Wow, rất đẹp. Khi mà cái profile của em mà đăng lên mạng á, có rất nhiều người hỏi là tại sao em không đi thi hoa hậu. Vậy thì tại sao em lại lựa chọn một chương trình về người mẫu chứ không phải một cuộc thi hoa hậu? Em biết là bên trong em có sự bứt phá và nội lực bên trong ở chính mình. Với cái hoa hậu thì nó không có đủ sức. Tại vì em không phải là một người dịu dàng, tại em là một người có cá tính. Cho nên là em muốn tới đây để em chứng minh là em xứng đáng với ước mơ của mình ạ. Mọi người cứ bị đóng khung rằng người mẫu là phải cá tính, sắc sảo, phải lạnh lùng. Xưa rồi, bây giờ người mẫu cũng phải đa dạng, hoa hậu cũng vậy, cũng phải nhiều màu sắc chứ không thể nào đóng khung bất kỳ một cái ngành nghề nào trong một cái hình tượng cụ thể. Và theo như luật chơi của chúng ta thì các Supermentor sẽ có 10 giây để đưa ra quyết định là có lựa chọn bạn hay không. Và 10 giây đó bắt đầu. Rất tiếc nhưng mà bạn đã không có sự lựa chọn nào. Em rất vui vì tới đây em được thấy mọi người đó. Em cảm ơn rất nhiều ạ. Bản thân mình còn rất là non kinh nghiệm mà mình tới với chương trình mà tên chương trình là The New Mentor, mà là một người có thể mà ngồi ở dưới mà có khả năng dẫn dắt các bạn hay là nhiều hơn như vậy nữa, nên là không được mọi người chọn thì đó cũng là điều đương nhiên ạ. Và bây giờ sẽ là thí sinh Nguyễn Thị Kim Phương.
catwalk xong chưa một vị mentor nào chọn mình, Vương rất là run rồi. Em biết sao không? Anh không biết cái trend đi lùi ở đâu ra, nhưng mà anh không thích cái phần catwalk lùi đó. Mặc dù hôm nay anh không có quyền quyết định đâu, nhưng mà anh không thích cái phần đi lùi của em. Anh bị hiểu lầm. Thực ra cái trend đi lùi á, là nó tới từ một cái sàn diễn của một nhà mốt nước ngoài. Ít nhất em cho chị thấy rằng là em dám làm một cái điều gì đấy bứt phá ra khỏi con người của em. Thì có thể nó đẹp và chưa, nhưng cái bọn chị đang cần ở đây ấy, là lôi ra được những cái mà rất nhiều năm kinh nghiệm của bọn em không có được. Và đó là một trong những cái mà chị rất là thích em ngày hôm nay. Thích mà chưa bấm lạ. Tính chất high fashion của em á rất là rõ nét luôn, rất là thu hút. Nhưng mà em lại thiếu một phần về thương mại á. Ngoài những cái phần high fashion em rất mạnh, em cũng đã từng làm với những nhãn hàng về commercial. Chỉ là em chưa thực sự mạnh về phần đó thôi. Thì các vị super mentor ở đây về thời gian tới có thể hướng dẫn thêm cho em để em có thể mạnh hơn về cái phần đó và trở thành một cái người toàn năng. Theo như tôi thấy là hợp với bà. Bạn đang thiếu đúng cái mà Thanh Hằng đang mạnh luôn. Đó chính là một cái sự dứt khoát, hơi cứng. Bạn này nhìn tưởng là cứng nhưng không cứng nhỉ? Thanh Hằng ngày xưa mất tích rồi. Ủa thì giờ sao mềm hả bà? Mềm rồi. Không, nhưng mà bà vẫn phải cứng chứ. Sắp lấy chồng bà mà mất mềm. Cứng nó không được. Sắp lấy chồng mềm nha. Rồi cảm xúc này sẽ được duy trì bao lâu hả ơi? Thôi tôi chọn luôn rồi. Đó. Ngày hôm qua chị nhìn em á, lúc đầu á cảm xúc chị thay đổi liên tục. Lúc đầu chị cũng mong chờ em, nhưng mà em xuất hiện rất là thiếu năng lượng và sự thu hút. Nhưng mà ngày hôm nay em khiến chị rất là wow và rất là thích em. Và chị nghĩ là em đang thiếu một nửa. Thì đến với Thanh Hằng là đúng rồi. High fashion cũng có và commercial cũng có, về với team chị thôi. Dạ, em cảm ơn chị vì đã chọn em rồi. Trời, không biết dùng từ gì để nói vui mừng khôn xiết khi mà được các vị mentor chọn như vậy. Với những cái mà chị có và với những cái mà em có trộn lại với nhau, nó mới có thể ra the new mentor được. Đấy là cái mà em thiếu khả năng ăn nói. Cái đó chị có thể giúp được. Chị có thể nói nhiều nói ít, nhưng ít khi mà chị nói luyên thuyên lắm. Nhưng cái em thiếu nó không chỉ thế đâu, mà là em đang thiếu một cái tư duy chiến lược. Và chiến lược như thế nào để mà đỉnh vị bản thân, nâng cấp bản thân. Chị là một cái người có cái khả năng đó. Còn em đừng lo. Em ơi, quay lại mục tiêu đầu của bản thân em là em muốn điều gì. Ai cũng có chiến lược, ai cũng có thể mời những người bậc thầy nhất để dạy cho em. Nhưng hãy bình tĩnh, lắng mình lại. Em muốn cân bằng, giữ vị trí của mình, củng cố vị trí của mình và xây dựng một người mẫu vừa high fashion vừa commercial. Tất nhiên chị Hằng một trong những nữ hoàng quảng cáo, nhưng em hãy nhìn một con người với những cái chất liệu mà họ có. Chị không thể quảng cáo sữa được, chị không thể quảng cáo sản phẩm bỉm cho con được. Chị có rất nhiều giới hạn, nhưng không có nghĩa là chị không thể quảng cáo. Chị đã chạm tới những nhãn hàng kể cả global brand, chị vẫn làm đại sứ, chị vẫn quảng cáo. Mọi người đang đánh giá em như vậy, có nghĩa là em chỉ là high fashion thôi, gương mặt đó khó. Một người mà có ngoại hình tóc dài như chị Hằng quảng cáo không khó, nhưng xuất phát điểm như chúng ta mà có được quảng cáo, chị mới là người biết làm như thế nào. Hương Giang có thể trở thành first face hoặc là vedette với những nhà thiết kế quen thuộc của mình, nhưng với rộng lớn hơn. Em hãy nhìn đi, nhà nào quen với chị là quen cả chị Hằng luôn. Chị cũng đã diễn first face cho vedette rất nhiều các cái thương hiệu, chứ không chỉ là cái nhà thiết kế quen thuộc. Cho em đặt một câu hỏi là ví dụ như em về team chị thì sau những cái mà em học được thì chị có đảm bảo em có thể có được ít nhất là một hợp đồng quảng cáo hay không? Chị nói em này, bản thân chị là một công ty sản xuất, em hỏi cái đấy là thừa. Em hiểu không? Chị không đào tạo em để em kiếm một cái hợp đồng. Nếu mà em vào team của chị, ngay lập tức em sẽ được quảng cáo với Hồ Ngọc Hà. Môi em OI. Trời ơi, em hỏi. Hà nghĩ điều mà chúng ta không mong đợi đang xảy ra đó chính là sự tranh luận, tranh cãi giữa Hương Giang và Thanh Hằng. Có những khi mà các bạn thích rất giống nhau và các bạn đã tranh luận, giành giật nhau. Mỗi người đều có một cái ý, và đặc biệt là Giang và Hằng thì khác nhau, không giống như Hà và Hằng. Nên là khi mà các bạn càng khác nhau và các bạn càng tranh luận ấy, thì thí sinh lại càng khó khăn đưa ra những cái kết luận của mình.
Tất cả những người ở đây từ zero thành hero cả. Ai cũng có những cái hành trình rất cọ sát và thực tế của mình. Ai cũng có công ty ở sau lưng mình để hỗ trợ. Với cá nhân chị, vừa người mẫu, vừa hoa hậu, vừa diễn viên và có thể sản xuất phim rất là rộng lớn vào cái ngành nghề của em mong muốn. Cho nên là cái chuyện mà em có một hợp đồng quảng cáo nó rất dễ. Đúng. Em phải hướng tới cái nó xa hơn là một cái hợp đồng đó. Riêng cái này thì chị đồng ý với chị Hằng. Và bây giờ sẽ là lúc em đưa ra quyết định của mình về với team của Super Mentor Thanh Hằng hay là team của Super Mentor Hương Giang. Dạ. Em xin lỗi chị Giang ạ. Em xin về đội chị Thanh Hằng. Yeah, chúc mừng Thanh Hằng. Em thấy á, chiến lược của Giang á là chiến lược dành của chị Hằng đó. Không biết phải nói dùng từ gì để nói cái đến cái được mà được. Run quá. Rồi, em cảm ơn chị Giang. Mà hôm nay rất tốt. Rồi, em cảm ơn chị. Và bây giờ sẽ là thí sinh tiếp theo, đó là thí sinh Đỗ Hương Giang. Chị muốn em có thể nào nói để chị hiểu em hơn về cái mong muốn, về cái ước mơ của em khi mà đặt chân đến cuộc thi này hay không? Thật ra là em đang sinh sống ở Hà Nội ạ. Nhưng mà vì tính chất công việc á nên em vẫn hoạt động giữa hai miền là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng mà thực sự là để mà bỏ đi một thị trường là Hà Nội hoặc là thành phố Hồ Chí Minh thì em không lỡ bỏ đi thị trường nào, nên là em cứ phải bay đi bay lại rất nhiều. Em ơi, ước gì em đừng nói điều đấy. Bởi khi em là một superstar, một super mentor thì em phải bay hàng ngày chứ không phải hàng tháng. Và cái lịch trình làm việc của em là ngủ được lúc nào là ngủ, chứ không có cái chuyện jet lag. Chị bây giờ ở đây và sắp tới chị chuẩn bị vài tiếng nữa chị bay đi Mỹ 20 mấy tiếng đồng hồ, tới nơi chị hát liền, chị không than. Chị phải biết ơn về điều đấy. Và bây giờ sẽ là 10 giây để các Super Mentor đưa ra lựa chọn của mình. 10 giây bắt đầu. Wow. Rất là bất ngờ. Em đã chiến thắng được trái tim của chị Thanh Hằng và chị Thanh Hằng cho em, và em cũng nghĩ đấy là một trong những chiến thắng đầu tiên của bản thân. Từ đầu chương trình đến giờ em là người đầu tiên được 3 người lựa chọn. Và khi em về đội của chị sẽ giữ nguyên những gì em đang có, trò chuyện cùng với em để cho em hiểu rằng là những gì mình nên nói, những gì mình không nên nói. Và đã chia sẻ thì chia sẻ những gì cần chia sẻ. Về đội của chị là hợp nhất rồi đó em ạ. Khỏi suy nghĩ nữa đi. Vâng ạ. Với góc độ là một người mẫu thì chị nghĩ là công việc mình cần kỷ luật. Nhưng mà cái cần nhất để mà giúp em phát triển xa hơn á chính là thời gian. Chị Hà, chị đã một chồng 3 con, đi hát, bá nãy em nói là chị bay đi Mỹ, chút chị bay đi Mỹ luôn. Hay quá thằng Hằng ơi. Dạ, cái thời gian chị chia sẻ trực tiếp đối với em thì bao nhiêu, nhưng cái thời gian của chị dành cho em là chị có. Em ơi, chị là gia đình ổn định, còn đây mới bắt đầu xây dựng gia đình nó mới thiếu thời gian hơn chị nè em. Em ơi, nói về thời gian thì là độc thân nói đi. Chị không có gì ngoài thời gian. Nói về thời gian thì nếu như mà em muốn về vừa tập luyện vừa trông cháu thì ok, rất hợp. Còn em về với chị Hằng thì trong cái quá trình mà mình chuẩn bị cưới đó, em có thể là giúp chị Hằng chuẩn bị hoa. Còn về với chị thì sao? Người yêu không có, chó có nuôi 2 con, nhưng nhà chị có trợ lý ở chung, cho nên là thực ra về thời gian là chị rất là rảnh. Hai chị đều chỉ đánh vào cái điểm yếu của chị là thời gian. Nhưng mà chị đã nói rồi, chị có một gia đình rất là ủng hộ chị. Nếu không có thời gian chị nhận lời chương trình này chị ngồi hàng ngày làm gì. Còn thời đại 4.0 chị có ở Mỹ, ở Pháp, ở Ý, chị vẫn điện thoại và trò chuyện hoặc hướng dẫn em. Và nếu em tin rằng cái khả năng tiếp nhận của em thông minh, chị nói ít, em hiểu nhiều, thì đó là một cái teamwork tốt. Em cứ suy nghĩ cho kỹ, thời gian nó không phải là vấn đề. Tại sao phải trò chuyện trực tuyến?
trong khi chúng ta có thể ngồi uống trà nhìn sâu vào mắt nhau. Hay ngang đấy thôi đấy. Em ơi, em đi ạ. Mỹ, tối nay bay đi Mỹ. Người Mỹ, người Việt, múi giờ chênh lệch, em hiểu không? Mà gọi cho em xong thì cũng phải sắp xếp, còn phải FaceTime với chồng. Anh ơi, cho xem hai con đi. Em hiểu không? Lại em kiểu gì cũng phải chia. Chị đang nói rằng là đúng, ai cũng có điểm tốt cả, không có ngu ở đây. Nhưng mà so với những cái việc mà mình có thể làm nó ở một cái mức độ trực tiếp hơn thì hà cớ gì mà không. Em là một người tin vào định mệnh. Nếu để dùng lý trí để lựa chọn thì chắc chắn em không thể lựa chọn được. Tại vì dù là đường xa hay đường gần, nếu được đồng hành cùng với các chị là một trong những điều mà em biết ơn nhất. Nên là em không thể dùng lý trí lựa chọn được, em bắt buộc phải dùng con tim thôi. Và bây giờ chị biết ánh mắt của em hướng về đâu, nhưng chị đến đây để chị đòi là cái nợ đó. Thì em trả lời cho chị, em có trả hay không? Con tim em hướng về chị Hương Giang. Oh my god. Cảm ơn em nhá. Em tin là em với tốc độ học hỏi của em sẽ là một chiến binh mạnh của đội của chị. Ok, cảm ơn em rất nhiều. Xin chúc mừng Supermentor Hương Giang. Bạn đã có thêm một thí sinh, đó chính là Đỗ Hương Giang. Và bây giờ sẽ là thí sinh Phạm Hoàng Yến. Wow. Dạ em chào các anh chị Supermentor ạ. Em xin được tự giới thiệu, em tên là Phạm Hoàng Yến. Mục đích em đến cuộc thi hôm nay là để có thể tiếp nối những công việc mà các anh chị Supermentor ở đây đã làm cho thế hệ người mẫu tương lai ạ. Lại phải đấu à? Đầu đi, nhưng mà cho chị lên trên đấy chị Phạm một chút cái tóc của em nhé. Xuống Tần ơi. Gì đâu, bình thường giúp đỡ nhau trong cuộc sống gì đâu. Bạn cao ha. Hà đi đôi giày kia mà cao, bạn cao quá luôn á. Hà thích cái kiểu mà bạn ấy rất là tự nhiên, cái gương mặt làm cho mình nhớ tới ấy. Các bạn ấy có một cái chiều cao rất là lợi thế. Nhìn ok hơn. Chết rồi, bây giờ chị phải tìm một cái gì đấy trên người em để chị chỉnh luôn đấy. Mới mong đấu lại. Lột cái nón ra chị lấy được không? Theo chị nghĩ em mới là high fashion em ạ. Và bởi vì tại sao chị phải chỉnh cái tóc của em lên? Vì em nhìn trong cái profile của em, portfolio của em, mình có cái xương mặt khá là to. Nếu mà mình biết cách dùng nó và sử dụng mái tóc trang điểm thì sẽ trở thành một gương mặt góc cạnh và trở thành một siêu mẫu. Bạn ấy cũng chưa biết cái thế mạnh ở trên cái gương mặt của mình là gì để có thể để tóc phù hợp hay make up phù hợp này. Đó, cho nên là ông trời cũng cho mình cái kho báu mà mình không biết mài dũa kho báu nó cũng không sáng được đâu nha. Còn em ấy, thì chị nhìn thấy là em có tiềm năng đi quốc tế luôn á, chứ không phải chỉ có ở Việt Nam. Yes. Thì sao? Em nó nhăng nhác bạn đa han à? Lại em đang định nói, trời đất ơi, đang định nói luôn. Đấy, em biết không? Quốc tế họ cần những cái người mà phải khác, chưa bao giờ nhìn thấy ở đâu cả. Còn để đẹp thì thôi, trên thế giới nhiều lắm. Chỉ có một điều mà chị hơi lăn tăn nữa thôi ấy, là em có thể leader được team của chị hay không. Bởi vì đó cũng là những thử thách. Và thứ hai nữa là đôi mắt và cái biểu cảm trên gương mặt của em có đủ linh động trong những cái bài commercial hay không, quảng cáo hay không. Thì chị nhận cái trách nhiệm đấy về phía chị. Và hy vọng là chúng ta sẽ có duyên để đi cái chặng đường tiếp theo với nhau. Dạ vâng, em cảm ơn chị ạ. Em xuất hiện thì làm cho chị không thể dừng bấm được, và chị cũng rất là thích em. Chị biết cái cuộc đấu với chị Hà cam go, nãy giờ bọn chị cứ cạnh tranh nhau mãi. Bởi vì em, một nhân tố rất sáng của chương trình. Và bạn sẽ cần phải đưa ra quyết định là mình sẽ về với team của Supermentor nào. Nhìn từ nãy giờ không chớp mắt thì là biết quyết định rồi sao rồi. Không chị ơi, nhìn dưa nhưng mà gắp thịt nữa nha. Thật ra khi tham gia vào chương trình này thì em đã có vị Supermentor mà em đã muốn được vào team của người đấy rồi ạ. Và vị Supermentor đấy là chị Hồ Ngọc Hà ạ. Yeah. Là sao em nói từ đầu dùm chị đi. Chúc mừng nhá, cố gắng lên nhá. Nhìn mặt đẹp lắm nha. Cảm ơn chị ạ. Bạn ấy sẽ luôn luôn đi trên cái đôi chân của mình để chinh phục high fashion, chứ không bao giờ dùng ngành nghề người mẫu
để có thể một cái bàn đạp và làm những công việc khác. Bạn có thể nhìn thấy được điều đấy trong gương mặt của Yến. Và chúng ta dành cái sự tin tưởng tuyệt đối này cho Yến để có thể gìn giữ được một cái hình ảnh người mẫu trong mắt công chúng là chuyên nghiệp như thế nào. Mình tin rằng mình có đủ những khả năng và tố chất cũng như là bản lĩnh để có thể trở thành một the new mentor mới. Và bây giờ sẽ là thí sinh Nguyễn Thị Trà My. Thí sinh Alita. Em biết là khi mà em chọn bộ trang phục này ở đây thì nó rất là mạo hiểm, nhưng mà nó là một phần trong em. Giống như là cô Luke có nói em là em có cái tinh thần của cô Naomi Campbell. Và nếu như em được ở trong bất kỳ một đội nào thì em nghĩ là em là một thí sinh rất là máu chiến. Em là Trà My. Em đã hoạt động trong lĩnh vực người mẫu hơn 10 năm. Tại thời điểm này, em tin tưởng vào tất cả các kỹ năng của mình. Xin chúc mừng Alita, em đã nhận được một sự lựa chọn từ Super Mentor Lan Khuê. Khuê thích sự đa dạng và sự đa dạng đó sẽ thôi thúc cái sự tò mò để khám phá và để khai thác hết những cái nét đẹp của các bạn. Điều đó sẽ là cái khó đối với Khuê, nhưng mà Khuê thích cái gì nó khó, nó là sự thử thách. Xin chúc mừng thí sinh Nguyễn Thị Trà My. Bạn đã được lựa chọn về team của Super Mentor Hương Giang. Khi mà điền vào form Super Mentor nào mà em muốn được về trong đội thì em đã ghi là chị, em đã điền vào là chị. Em hiểu sự thiếu sót của em ở đâu. Đó, cái ánh mắt này là ánh mắt chị tìm của em đó. 2 ngày nay rồi, ra lại đây. Cố lên nha. Rồi. Chúc mừng em. Cảm ơn các chị. Đúng như những điều mình mong muốn. Đấy là điều mình rất vui. Cảm ơn em. Cảm thấy là mình muốn một cái sự an toàn hơn về mặt cảm xúc và một cái sự thử thách hơn về những cái tư duy, thì mình đã lựa chọn đội của chị Lam Khuê. Và bây giờ xin mời thí sinh tiếp theo. Chưa kịp hỏi gì, chưa kịp nói gì hết thì bạn đã có một sự lựa chọn từ Super Mentor Hương Giang rồi. Chị Thanh Hằng ơi, không biết chị có thể chia sẻ là tại sao tới giờ này chị vẫn chưa bấm nút đối với Thiên Hương không? Khi mà casting á, lòng của Thiên Hương đã hướng về Hồ Ngọc Hà. Ghen đó. Thì mình cũng phải một tí lại chút. Mình xin đính chính cái suy nghĩ, bởi vì cùng một câu nói mà hai suy nghĩ khác nhau nha. Hằng nghĩ rằng là em muốn về đội của chị, nhưng chị thì lại nghĩ là cái hình ảnh mà ở chị, nghĩa là chị muốn mình trở thành một hình mẫu đa năng. Thì chị nghĩ khi mà Hương chia sẻ, Hương cũng muốn trở thành một cái hình mẫu đa năng như thế. Và nôm na một ví dụ là Hồ Ngọc Hà thôi. Wow. Cảm ơn chị. Hình ảnh mà trước đây Thiên Hương cho mọi người thấy đó là một cô rất là xinh đẹp. Nhưng mà hình ảnh của em đang thiếu đó chính là người mẫu high fashion. Nhưng mà sự lựa chọn của chị ngày hôm nay đó là một cái sự khác biệt của Thanh Hằng trước và nay. Thì đó cũng là một cái thử thách cho chị. Để mà được cái gì nó tốt nhất thì chúng ta hai bên phải giúp đỡ nhau và hỗ trợ nhau. Em có tố chất đó và nếu mình về với nhau thì chị sẽ cân chỉnh được điều đó ở em. Và em sẽ trở thành một người mẫu toàn năng. Giờ em muốn đóng phim, em muốn ca hát, tất cả chị đều có thể tạo được cơ hội cho em. Chị với chị Hằng cũng có một mối quan hệ thân thiết đấy em ạ. Bất kể chị Hằng có muốn chị làm một cái điều gì, chị sẵn sàng cho Thanh Hằng hết. Khoảnh khắc lịch sử nhá. Tập 2, tập 3 nhớ phát lại cái đoạn này. Mới tập 1 thôi mà đã thấy tình bạn của Thanh Hằng và Hà Hồ vô cùng khăng khít rồi. Thì Giang tin rằng là hành trình 10 tập này cũng sẽ kỷ niệm 10 mấy năm tình bạn của các chị. Và chắc chắn ở những tập sau các chị sẽ còn khăng khít nhau nữa. Không biết nói gì hơn là một lời chúc mừng tới một tình bạn vô cùng đẹp của Thanh Hằng và Hồ Ngọc Hà.
Chị là một người đã từng không đánh giá cao em, nhưng cho tới những cái lần mà em chinh phục những cái thử thách mới thì chị thấy là cái sự quyết tâm trong em nó rất là lớn. Thoạt nhìn qua ấy, thì ai cũng sẽ nghĩ rằng là em hợp với chị Hà, một cái hình mẫu nghệ sĩ đa năng, giải trí, cái gì cũng làm được hết. Tuy nhiên công tâm thì thực sự em thiếu đúng là cái yếu tố đó là high fashion. Chị Hằng và Khuê đang rất là hợp với em. Thực ra nếu được chị mong Khuê cũng bấm em cơ, bởi vì em xứng đáng với điều đó. Chị có chia sẻ là chị muốn đội hình của chị là có đầy đủ màu sắc. Thì cái màu sắc của một cô gái có gương mặt đẹp mang phong cách beauty queen là cái điều mà chị đang thiếu hiện tại. Nhưng mà tại sao chị vẫn còn chần chừ chưa bấm chọn em? Bởi vì chị có một sự lựa chọn khác và chị đang phân vân giữa hai option đó thật sự. Em ơi, cơ hội tới là cứ nắm bắt đi đã. Gặp người nào tốt thì cứ yêu trước đi rồi tính sau. Thật sự là 4 vị tiền bối ở đây đều là 4 vị tiền bối em rất là yêu quý. Dù em về đội của ai thì chắc chắn người đó cũng sẽ hoàn thiện cái điều em thiếu. Hôm nay em cảm thấy rất là hạnh phúc. Em là người rất là mạnh mẽ nhưng không biết tại sao em có cảm xúc như thế này. Em nghĩ sự lựa chọn của em là một cái màu sắc em cảm thấy là em cần nhất tại thời điểm hiện tại. Và em hy vọng rằng những mentor khác vẫn yêu quý em và hỗ trợ cho em. Em xin phép về team của chị Thanh Hằng. Xin chúc mừng Super Mentor Thanh Hằng. Hiện tại đội hình của chị Thanh Hằng đã có 3 thí sinh. Đang suy nghĩ là làm thế nào để mình có thể phù hợp và mình có thể là học hỏi tiếp thu nhanh nhất để mình có thể đẩy mạnh cái tốc độ phát triển, trở thành cái người sáng nhất trong cái team của Super Mentor của mình là chị Thanh Hằng. Tiếp theo, xin mời thí sinh Bùi Tường Vân. Hôm qua là em mặc một bộ trang phục do ban tổ chức chuẩn bị. Cái phong cách và tất cả mọi thứ đều là cùng một layout với lại các bạn khác. Nó không có bộc lộ được cái cá tính của em á. Em hy vọng là lần này khi mà em bước vào cái phần thi của mình trước mặt ban giám khảo thì các chị sẽ wow. Em mong muốn được chị Hồ Ngọc Hà chọn. Tại vì hôm qua chị Hồ Ngọc Hà không có biết cho em. Chị chọn đi. Chị chọn để có người để đối trọng với Alita với đội em. Thì tất nhiên em là bạn thân với Alita. Và bây giờ sẽ là 10 giây để các Super Mentor đưa ra quyết định của mình. Em nghĩ là những cái bước catwalk và cái phong cách cá nhân của em có thể thuyết phục được các vị Super Mentor. Rất sáng luôn đó chứ. Vậy Hằng, sáng thì bà chọn đi. Còn có 2 chỗ à Hằng? Ổn rồi đó. Chúc mừng em. Chúc mừng mọi người. Chúc mừng em. Chị Thanh Hằng, yeah. Đơ luôn. Em là thí sinh mang cái màu sắc trẻ trong cái team chị Thanh Hằng. Nên là em nghĩ là em sẽ truyền cái năng lượng của em, năng lượng cố gắng của tuổi trẻ và của sự tích cực tới với mọi người trong team. Và bây giờ xin mời thí sinh Lê Thu Trang. Khác nha. Thí sinh Thảo Đặng. Dạ, chúc mừng em chưa kịp nói gì thì em đã có một sự lựa chọn. Wow, 2 sự lựa chọn từ Super Mentor Hương Giang và Lan Khuê. Dạ em cảm ơn chị Lan Khuê ạ. Em cảm ơn chị Giang ạ. Chị đang muốn một cô gái mà bước ra phải có sự hừng hực, có năng lượng và có khả năng lãnh đạo, có khả năng dẫn dắt. Thì chị nhìn thấy điều đó ở Thu Trang rất là rõ ràng trong suốt cái hành trình làm nghề của Thu Trang. Trang bước ra chị bấm liền, bấm ngay, không chần chừ. Nếu như em về đội của chị thì việc đầu tiên chúng ta phải làm đó chính là siết cân lại.
làm chắc cái thể hình của mình trước. Đó là điều bắt buộc để mà mình thuyết phục được cái ánh nhìn đầu tiên khi mình xuất hiện. Khi mà mình đi catwalk, điều đầu tiên người ta nhìn đó là cái cơ thể của mình, ngôn ngữ hình thể của mình, chứ không phải là ngôn ngữ mà mình nói ra. Em nói xong rồi em mới thuyết phục, còn để mà em đi không thì em chưa thuyết phục. Vâng. Ngay từ đầu vòng khi mà em nhìn thấy 4 huấn luyện viên cũng như là nhìn thấy cái format của chương trình thì em cũng biết là con đường của em chọn là gì. Em biết là chị Giang rất là yêu mến em và em biết là tình cảm của chị Giang rất là nhiều. Nhưng có lẽ lần này em xin phép được về với lựa chọn của mình, với con tim của mình. Em nghĩ là cái tiêu chuẩn của người mẫu trong tương lai thì nó sẽ có rất nhiều định nghĩa. Nhưng mà bản thân em lựa chọn cái cách mà làm cho mình đẹp hơn. Bởi vì với em thì tiêu chuẩn đẹp hơn của em là nhỏ hơn nữa. Nhưng mà không có nghĩa là những người mà có thân hình tròn hay là mập mà không thể làm supermodel. Rất thông minh luôn. Em cảm ơn chị. Bởi mới nói là thời thượng đúng không? Suy nghĩ rất mới. Trên sàn catwalk bây giờ thì oversize, tất cả mọi size đều có thể đi. Chúng ta phải tự tin vào cơ thể của mình và chúng ta phải biết cái gì hợp với mình. Gương mặt của em là gương mặt góc cạnh, mà nếu mà cơ thể của mình nó nhiều mỡ chẳng hạn thì nó sẽ không phù hợp. Nên là rất cảm ơn câu trả lời vừa rồi của em đã thuyết phục được chị để có thể truyền cảm hứng đến rất là nhiều bạn ở ngoài kia. Là về với chị Khuê. Cảm ơn em. Đi về đi. Dạ em xin phép được ôm chị Lan Khuê và các mentor đúng không ạ? Tại vì 4 người đều là những người mà em rất là hâm mộ á. Chúc mừng Lan Khuê nha. Cảm ơn Hương Gia. Cảm ơn chị. Chúc mừng em vừa có thêm một sự lựa chọn đến từ Super Mentor Thanh Hằng. Với cái năng lượng như thế này mang đến chương trình thì chị nghĩ là phải hơn 2 Super Mentor chọn em mới đúng. Em là một chiến binh rất sung sức, sẽ xông pha vì đội của mình và cho bản thân của mình. Ánh mắt của em nó rực lửa lắm, nó mạnh lắm và đầy sự quyết liệt. Chính vì vậy mà chị chọn em. Em cảm thấy rất là may mắn khi mà em có cả hai sự lựa chọn ngày hôm nay. Em rất là cảm ơn chị Hằng rất nhiều. Một khoảnh khắc vô tình nhìn thấy chị Hà khi mà mình đang rất là run thì cái ánh mắt của chị khiến cho em thấy là mình phải bình tĩnh lại và mình phải quyết tâm. Chị Hà là người đã truyền cho em cảm hứng này. Tự hào với em. Chúc mừng em về team của Hồ Ngọc Hà. Chúc mừng bà. Cảm ơn bà. Ok bà, chúc mừng bà nha. Ok, cảm ơn bà. Ôi trời. Em chưa biết. Xin chúc mừng Thảo Đặng, chúc mừng Super Mentor Hồ Ngọc Hà vừa có thêm một thí sinh. Ở cái vòng casting vừa rồi mình thể hiện có thể nói là chưa được hài lòng so với những gì mình mong đợi. Vậy nên là mình cũng mong đây chính là cái cơ hội thứ hai để mình có thể thể hiện bản thân mình nhiều hơn. Và bây giờ xin mời thí sinh cô Y Phương Nguyễn. Wow, lột xác nha. Tất cả những cái outfit rồi ngoại hình, make up, hairstyle ngày hôm nay mình đã chuẩn bị rất là chỉn chu để có thể xuất hiện với một hình ảnh hoàn hảo. Dạ, em xin chào tất cả các vị Super Mentors và anh host Sở Sĩ Tiến ạ. Đến với chương trình The New Mentor lần này, em mang tới một tinh thần chiến đấu quyết liệt và sẵn sàng trở thành một thế hệ mentor mới của làng thời trang Việt Nam. Cái hình ảnh mà em muốn hướng tới đó là một người phụ nữ mạnh mẽ, độc lập và thông minh. Thế nên em cũng mong rằng là các anh chị có thể đồng hành cùng với em và đưa cái hình ảnh đó tới gần với khán giả xem truyền hình hơn. Mình đã bình tĩnh, thoải mái và tận hưởng sân khấu hơn. Do đó mình có thể bộc lộ được cái năng lực của bản thân mình hơn. Em bắt đầu vào nghề mẫu khá là sớm. Do đó so với những cái bạn trẻ Gen Z thì em là một người có kinh nghiệm. Tuy nhiên thì trong vòng 7 năm vừa rồi em hoạt động chủ yếu ở Hà Nội. Thế nên khi mà em quyết định nam tiến, vùng đất được cho là mảnh đất hứa của nghệ thuật, có rất nhiều nhãn hàng, các nhà thiết kế thì lại chưa biết tới em. Thế nên em nghĩ em cũng có thể tận dụng cái sự mới trong truyền thông để lan tỏa cái năng lượng của bản thân mình và mở rộng cái độ phủ sóng của bản thân mình hơn. Một trong những thí sinh nói chuyện gãy gọn, xúc tích, đúng ý, đúng mục đích, nghe dễ chịu. Em tự nhận thấy là mình là một người có tư duy logic. Em có thể tận dụng cái sự thông minh này
để có thể giúp đỡ cho vị huấn luyện viên mà có thể chọn em vào vòng tiếp theo. Kể cả ngoại hình và tất cả mọi thứ của bạn. Cách ăn mặc cũng rất là phù hợp với cái cơ thể của mình. Đây là bộ đồ em tự chọn đúng không? Dạ vâng, đúng rồi ạ. Đây là cái style ăn mặc thường ngày của em, hay là phong cách yêu thích nhất của em, hay là phong cách phù hợp nhất của em? Bình thường thì có rất nhiều style mà em theo đuổi, bao gồm cả Y2K trẻ trung hơn một chút, nhưng mà em nghĩ đây là cái phong cách mà thể hiện rõ nhất cái tính cách của bản thân mình và cái hình ảnh mà mình đang muốn hướng tới. So với lúc mà em thi cuộc thi người mẫu trước ấy, chị không có một cái ấn tượng gì với em cả, chỉ là thấy khán giả comment là em từng thì chị biết vậy thôi. Nhưng mà thực sự là ngày hôm nay em lột xác hoàn toàn, chưa cần đến một cái super mentor nào. Em đã có thể cân bằng bớt lại cái yếu tố high fashion, em đã mix được với một chút gì đấy nó commercial hơn, nó gần với khán giả hơn. Chị thấy đấy là một cái khả năng của em rồi. Và chị phải khen em xinh đẹp hơn rất là nhiều. Thực sự là một chú ngựa ô của chương trình này đó. Dạ, có một cái sự trùng hợp khá ngẫu nhiên. Đấy cũng là cái mà em đã từng chia sẻ với bên chương trình. Thì có rất nhiều bạn đến với chương trình và sẽ muốn thể hiện cái tinh thần máu lửa theo kiểu là tôi sẽ đánh bại người nọ, tôi sẽ đánh bại người kia. Nhưng mà đối với em thì chỉ có ngựa non thì mới háo đá thôi. Còn mình thì chọn làm một chú ngựa ô để có thể đi chậm mà chắc. Chị hơi cận này, chị không nhìn rõ được ấy. Một là chị tới em, hai là em có thể tới sát gần đây. Để em tiến tới gần các chị. Nói tí được không? Và cận người nào tôi không hay luôn vậy. Bởi vì thường các bạn make up lên ấy thì mình cũng không có nhận diện được gương mặt thật. Được rồi, em nhìn kỹ thế. Chọn không mà nhìn kỹ thế. Chọn hay không thì chuyện của em. Dạ em cao 1m72. 72, năm nay bao nhiêu tuổi nhỉ? Em sinh năm 1997, năm nay 26 tuổi. Xinh hơn xưa nhiều, xinh nhiều lắm. À thế à? Biết ngày xưa à? Em từng là học trò của chị Thanh Hằng. Em tham gia mùa Việt Nam Next Top Model 2016. Có hướng dẫn lúc mà bạn thi. Môn này bạn khác á. Đi nốt một vòng xong rồi lại lên lại trên kia. Ây da chị. Một vòng trái đất. Ây da chị. Diện mạo khác, tinh thần khác, chiến. Nếu như hôm nay mình không phải là lựa chọn ưu tiên của các Super Mentors thì mình sẽ cố gắng hết sức để có thể thể hiện bản thân mình. Mình là một thí sinh tiềm năng và có thể khai thác được những cái tiềm năng đó để có thể biến mình trở thành một mentor tương lai. Và bây giờ 10 giây của các Super Mentor bắt đầu. Cái màu này chị cũng có rồi. Nhưng mà bạn rất ok, rất toàn năng, chả có lý do gì. Em chưa có, em chọn đi. Chị chưa có, em chọn đi. Em cảm ơn chị rất là nhiều. Ôi, chứ em chạy tới ôm chị một cái được không ạ? nói chung là chị cảm thấy là em không xứng đáng để vô vòng standby, em hiểu không? Nhưng mà đội của chị thì đã có rất là nhiều thí sinh. Chị tự tin đến giây phút này chị nghĩ là đội của chị rất là mạnh. Em không có nằm trong cái danh sách dự đoán nào của chị cả. Thế nhưng mà chị thích những cái người mà họ thay đổi được cái suy nghĩ của người khác, thay đổi được cái plan của người khác. Điều này làm mình cảm thấy rất là vui bởi vì cái sự nỗ lực của mình đã được công nhận. Chị nghĩ em sẽ là Dark Horse của mùa năm nay. Dạ, cảm ơn chị. Chúc mừng em. Dạ, em cảm ơn chị. Chúc mừng thí sinh Chloe Phương Nguyễn, bạn đã được chọn vào team của Super Mentor Hương Giang. Và đúng như Giang vừa nói, bạn chỉ còn một slot duy nhất mà thôi. Có được cái kết quả như thế này thì trước hết là mình cảm thấy nên khen bản thân một chút. Và sau đó thì mình cần phải lên dây cót tinh thần hơn rất là nhiều để có thể sẵn sàng cho cuộc chiến sắp tới. Và bây giờ xin mời thí sinh tiếp theo, thí sinh Mai Ngô. Mai hy vọng khi bước vào vòng Big Team, Mai sẽ là một sự lựa chọn ưu ái của các vị Super Mentors. Wow. Đẹp quá, trời ơi. Ai vậy? Giới thiệu tên dùm coi.
Rõ ràng ngày hôm qua xuất hiện đã rất là ấn tượng rồi, hôm nay ấn tượng còn hơn ấn tượng ngày hôm qua nữa. It's my con. Xin chào, em tên là Ngô Thị Quỳnh Mai, mọi người thường gọi em là Mai Ngô. Ngày hôm nay em rất vui và em xin trình bày quan điểm của mình về chương trình, cũng giống như là tại sao em đứng đây. Hà nghĩ là Hà rất là kinh nghiệm luôn rồi đó, mà Hà vẫn chưa đoán trước được là Mai Ngô sẽ có những cái dự tính riêng gì cho cái hình ảnh lần trở lại này của mình. Bí ẩn như chính cái bộ trang phục mà Mai Ngô xuất hiện. Trong suốt 10 năm qua, chương trình truyền hình thực tế đã thật sự mang người mẫu đến gần hơn với công chúng. Nhưng những drama cùng với những cái điều tiếng xấu đã làm xấu đi, cũng giống như là giảm đẳng cấp của người mẫu trong lòng công chúng. Và hơn ai hết, em là người đã phải gánh chịu những drama đó từ những chương trình mà mình tham gia. Và sau một cái thời gian em lặng đi, suy nghĩ, cũng giống như là thay đổi về cái cách đi, đường hướng của mình, tính cách của mình để mình trưởng thành hơn, thì em quay lại với đấu trường Beauty Queen và nhận lại được một cái danh hiệu, khẳng định cái công sức của mình, thì em mới có được một cái nhìn đa chiều hơn về cái ngành người mẫu. Ngày hôm nay em đến đây với tư cách là một thí sinh của The New Mentor. Cái góc nhìn đa chiều của mình có thể mang vị thế của người mẫu sẽ đến gần hơn, lại một lần nữa refresh, tươi mới hơn, đẳng cấp hơn, văn minh hơn. Không chỉ có những kỹ năng chuyên môn mà còn được khán giả đón nhận như những ngôi sao thực thụ. Đã là một cái người mà được chọn vào trong một cuộc thi để trở thành mentor rồi, mà bây giờ lại quay trở lại để là một thí sinh, thì Hà nghĩ sự dũng cảm và can đảm này nó được đặt lên một cái bàn cân giữa chuyện có tất cả hoặc mất tất cả là rất lớn. Mất bao lâu rồi thì mới có được 4 vị ngồi ở đây, và sẽ còn bao lâu nữa mới có được cái cơ hội và cái chương trình thực sự là thu hút như thế này. Em cảm thấy rất là thích thú và em cảm thấy tiếc nếu như ngày hôm nay mình không đứng đây. Không phải lúc nào Mai cũng sẽ lao đầu vào những cuộc thi. Chỉ có The New Mentor và Mai Ngô đang xây dựng lại hình ảnh của bản thân trong lòng công chúng, và The New Mentor đang định vị lại được thương hiệu của người mẫu trong lòng công chúng. Sự xuất hiện của Mai Ngô, Sang nghĩ rằng là nó có ý nghĩa với cả chương trình và với cả cái con đường sự nghiệp của bạn. Và em thực sự là ngưỡng mộ các vị Super Mentor ở đây. Những việc mà các vị đang làm truyền cảm hứng cho em rất nhiều. Thế nên em mong muốn ngay bây giờ mình có thể học tập, cũng giống như là rèn luyện như các vị ngồi đây, để em có cơ hội để trở thành the next Super Mentors. Wow. Trời ơi. Thực ra tôi có thể nói là bữa nay cái cách em xuất hiện, cái hình thức của em cho tới cái thông điệp mà em mang tới làm anh rất là thán phục. Phải dùng từ thán phục đối với em một lần nữa. Cảm ơn em. Em cảm ơn anh ạ. Trước khi... Wow. Tất cả mọi người khi thấy Mai tham gia chương trình The New Mentor đều mong muốn Mai có thể hội ngộ cùng với vị Super Mentor Lan Khuê. Và đó là một cái tình cảm thầy trò của Mai và chị Khuê đã từ rất lâu rồi. Không chỉ riêng khán giả đâu, mà ngay cả Mai cũng giống như chị Khuê cũng mong muốn là sẽ tái hợp lại trong chương trình lần này. Wow. Em sẽ đóng vai người phán xử. Trời ơi. Em biết sao không? Từ hôm qua đến giờ em đã suy nghĩ rất là nhiều về cái chuyện có chọn lại Mai là thành viên của team Lan Khuê một lần nữa hay không. Em đã đắn đo chuyện này rất là nhiều. Nhưng mà em đã quyết định rằng nên để Mai đi. Cho em hỏi một câu với chị Lan Khuê là chị không muốn chiến thắng ở chương trình này hay sao? Wow. Xuất sắc. Mai ơi, hôm nay em xuất sắc. Hay quá em ơi. Khi nghe Mai nói vậy em cứng họng với nó luôn á, xịt keo rồi. Nếu chị Khuê bấm nút chọn Mai, Mai sẽ sẵn sàng về đội của chị Khuê. Đương nhiên là Khuê muốn chiến thắng chứ, nhưng mà mình biết cái gì là phù hợp với cái mình. Mai ơi, xuất sắc, xuất sắc. Như thế cơ mà. Á khẩu luôn rồi. Giờ không biết nói gì luôn á. Cả ngày hôm nay thì Hà cũng đã có rất là nhiều bất ngờ về Mai Ngô. Lúc đầu chị cũng có lo nghĩ một chút là không biết là Lan Khuê có chọn em hay không. Nhưng thực ra chị thích em thì chị vẫn phải chọn thôi. Chị thích tinh thần của em ngày hôm qua. Một người rất chịu chơi và chấp nhận tất cả các rủi ro để mang tới những cái trải nghiệm. Thực ra cái trải nghiệm nó rất là quan trọng. Và em có tư duy đó. Và với cái sự chịu chơi của em thì chị nghĩ là em sẽ càng ngày càng tiến xa hơn mà thôi. Và khi mà em về đội của chị sẽ giúp em củng cố lại vị trí của mình và đưa nó lên cao hơn.
Với Hương Giang thì em cũng đã cọ sát ở tất cả các chương trình. Vậy chị Hà em cũng đã tiếp xúc rồi. Nhưng ở chúng ta có gì đó mới mẻ cần khám phá. Đủ đầy cảm xúc, đủ đầy lòng tin thì Hằng sẽ chọn bạn. Một điều quan trọng hơn nữa là ngày hôm qua chị là người đã ôm em vào lòng. Cứ cú mà về em ạ. Còn ví dụ như em có về với chị Khuê á, thì thật ra chị em rất là khăng khít. Hôm qua nói chuyện rất là xúc động với nhau, chứ dù không về với nhau thì vẫn hỗ trợ nhau mà. Đúng vẫn rồi. chị em Thật ra thôi. mà nói thì đối với chị nha, quan trọng là em có thể tiến được bao xa và em sẽ học hỏi được điều gì. Không phải là nhất định vì muốn chiến thắng mà có em trong đội, mà chị muốn em chiến thắng cho nên em cần phải được học hỏi nhiều hơn. Và chị tự tin một điều là chị sẽ có thể tìm ra được một người có thể ngang tài ngang sức và đấu với em. Cô này cô rất là năng lượng, cô thích thử thách ở những thử thách rất khó. Cô và Mai cũng gắn bó với nhau một thời gian quá dài rồi. Bao nhiêu chiêu trò gì hai chị em cũng đã hiểu nhau hết. Mình cũng chẳng còn gì để có thể hướng dẫn cho Mai. Thực sự chị cảm thấy đây như một trò chơi và chị muốn chơi cuộc chiến này đến cùng, và chị muốn cái cuộc chiến này nó phải gây cấn hơn. Nếu mà Mai Ngô trong đội chị thì nó đâu có gây cấn. Mà gây cấn là khi mà chị đối diện với Mai Ngô trong phòng loại kia kìa. Và chị nghĩ rằng á, Mai Ngô nên về đội của chị Hằng. Mợ 3, mợ 4 đang bảo vệ cho nhau. Đấy. Tiếc là em tưởng là đang ngồi rạp chiếu phim đó chị. Đang xem phim mẹ chồng không? Em nên về đội của chị Hằng. Bởi vì đội của chị Hà đã có một con ngựa chiến là Như Vân. Khi mà em mà về đội với chị Thanh Hằng á, sẽ tạo ra một cái cục diện rất là thú vị. Mỗi một huấn luyện viên sẽ có một con gà chiến và chiến tới cùng trong những cái vòng loại như vậy, nó không gây cấn hơn sao? Ủa, gà chiến của tôi là ai? Ủa, từ nãy giờ chọn gần hết đội mà chưa có gà chiến là ra. Ai cũng chiến, chả có ai là gà ấy. Đội chỉ toàn người thôi. Bây giờ như này, trò chơi á, thì cũng còn phải trời cho nữa em. Mà trời đã ban em cho Khuê rồi mà Khuê không nhận, thì bây giờ em là thuộc về cái quyền lựa chọn của bọn chị. Giang sẽ quyết liệt để giành lấy những cái mà Giang muốn. Tất nhiên, về mức độ tiếp xúc thì chị Mai tiếp xúc khá là sâu. Mai cũng đã từng làm mentor chương trình của chị rồi. Bản thân chị trước khi chị bấm nút này, chị cũng chẳng nghĩ là chị có cái gì để mà chị tiếp tục chị khai thác Mai. Cho đến khi Mai nói, có lẽ rất nhiều khán giả hỏi rằng là trời ơi, Mai rồi thi cái gì nữa. Nhưng mà có lẽ rằng khoảnh khắc này trả lời cho tất cả mọi người là không có cái gì là giới hạn với em cả, em sẽ còn lên nữa. Thực sự ra ở đây trong 4 vị Super Mentor, ai cũng đã từng là người thầy của em. Đầu tiên từ chị Thanh Hằng, chị là người đã chỉ bảo em về khoản tiết chế đi Mai Ngô. Một cái người rất là cá tính với em thì lĩnh hội được hai từ tiết chế là một thử thách rất là lớn, mà đến tận 12 năm em mới nhận ra được điều đó. Ở chị Khuê là người thầy, là người chinh chiến với em trong The Face và là người đã bảo vệ em. Và em đã chờ chị bấm nhưng chị lại không bấm. Đến với chị Giang, chị đã cho em được một cái động lực mà không phải làm cho mình không, mà còn phải tạo giá trị cho cộng đồng. Chị là người cho em thấy được một cái niềm tin ở một chương trình truyền hình thực tế và kết quả của một cuộc thi Hoa hậu. Em rất là respect chị. Và người cuối cùng, chị Hà, một người chị em rất là yêu quý. Lần đầu tiên gặp chị trong chương trình The Face, em mong muốn về đội chị Hà, nhưng chị đã không chọn em. Ngày hôm nay em đứng đây, chị chọn em nhận ra được một cái giá trị bản thân của mình và mình đang hướng đúng theo cái con đường mà tất cả các vị ở đây muốn em phát triển, và em thấy rất là vui. Không còn thời gian cho em nữa. Và quyết định của Mai Ngô sẽ là em sẽ chọn về đội chị Thanh Hằng. Mình nghe theo lời thầy cũ để đi học một vị thầy mới và hy vọng rằng vị thầy lần này sẽ mang lại chiến thắng cũng giống như là thành công cho Mai Ngô tại The New Mentor. Trước khi về đội chị Thanh Hằng có một điều chị cần nhắc nhở Mai. Có tham vọng là tốt, nhưng mà đừng để cái tham vọng nó thiêu đốt mình nha. Nó sẽ khiến cho em không còn sự tỉnh táo và rất là dễ mắc sai lầm. Kiểm soát tham vọng của mình lại. Kiểm soát hả? Hay đến với chị? Cái bên này không biết kiểm soát à? Bình tĩnh. Yến, Khuê là hai đứa mình hay nhảy nhồi quá. Cảm ơn chị. Em. Dạ. Cố gắng nha. Dạ. Chúc mừng em. Dạ, em cảm ơn chị Hà rất nhiều. Ông nói đúng rồi, làm việc với bọn chị làm việc hết rồi, ngày này qua tháng nọ rồi. Giang với Mai làm sao đi được với nhau? Không nên. Mai có năng lực, Khuê luôn khẳng định điều đó. Nhưng mà đôi khi mình không kiểm soát được cái sự tự tin đó của mình thì mình rất là dễ chủ quan, thì sự sáng suốt và rất là dễ mắc sai lầm. Xin mời thí sinh Vũ Thúy Quỳnh. Em là Vũ Thúy Quỳnh.
Và với 6 năm kinh nghiệm chụp lookbook, quay MV, đóng TVC và xuất hiện vô cùng dày đặc trên sàn runway của các nhà thiết kế Việt Nam, em với gương mặt và chiều cao này thì hoàn toàn phù hợp với thị trường Việt Nam. Và với cái tinh thần không ngừng cố gắng, một sự tham vọng đối với vị trí cao nhất của The New Mentor 2023, thì em Vũ Thúy Quỳnh đã sẵn sàng trở thành hậu duệ và thế hệ người mẫu toàn năng Việt Nam. Chị chọn em rồi Út Quỳnh. Em cảm ơn chị. Ủa? Wow. Em chờ bạn nãy giờ. Đây là một cái màu sắc mà em còn thiếu trong team của em. Một cái màu sắc mà có thể chuyển hóa qua lại giữa người mẫu và beauty queen. Chị đợi em là em hiểu chị phải bỏ qua những cái cơ hội nào để chờ đến lượt xuất hiện của em. Chỉ là trái tim của chị dành cho em, và chị cũng mong rằng em cũng sẽ gửi gắm trái tim của em ở đội của chị. Dạ vâng, em cũng rất là yêu thích chị ạ. Vậy thì bây giờ sẽ là 10 giây để các Super Mentor khác đưa ra quyết định rằng là có lựa chọn tranh giành Thúy Quỳnh cùng với Lan Khuê hay không. Và 10 giây bắt đầu. Chúc mừng em vừa có thêm một sự lựa chọn từ Super Mentor Hương Giang. Tưởng là em xui qua vụ này rồi chứ. Chị phải hệ thống lại trong đầu chị những thí sinh đã có trong team của chị. Thì hóa ra hoa hậu nhất đây, nhưng mà ngồi lục lại một lúc phát hiện ra là cái màu sắc mà thuần beauty queen thì chị chưa hề có trong team luôn. Thế nhưng mà lý do mà chị phân vân, chị bấm ấy, là bởi vì chị đã biết Quỳnh trước đó rồi. Trong con người của chị nó có hai luồng suy nghĩ. Cái lý trí của chị thì chị nghĩ rằng là em có thể có cái cơ hội tiếp xúc với một người mới để mà em học hỏi được thêm những cái kiến thức của họ. Nhưng mà cái trái tim của chị vẫn cảm thấy có một điều gì đấy còn dang dở trong cái tâm niệm của chị với những cái người học trò trước của chị. Thì chị cứ đắn đo mãi và chị bấm. Và đây là cái vị trí cuối cùng trong team. Em cảm ơn chị. Trong chương trình siêu mẫu Việt Nam 2018 thì Quỳnh đã từng là thí sinh của đội chị Hương Giang. Quỳnh vẫn luôn đặt chị Giang vào một vị trí rất quan trọng trong cái trái tim của mình. Chị có nói cái lý do chị chọn Quỳnh bởi vì Quỳnh có thể chuyển hóa qua lại rất là dễ dàng giữa người mẫu và hoa hậu. Đó là điều không phải ai cũng có nha. Có những người gương mặt rất là khó để có thể trở nên mềm mại, và có những người gương mặt rất là mềm mại bánh bèo, rất là khó để trở nên cá tính, không là nhìn nó sẽ rất là kỳ cục. Và chẳng những là có thể hướng dẫn Quỳnh mà chị còn có thể giúp Quỳnh nhảy qua nhảy lại giữa hai công việc người mẫu và một hoa hậu. Tất nhiên điều đó là một điều rất hấp dẫn, bởi vì em đã có một cái giấc mơ chinh phục vương miện hoa hậu. Thì đấy là một thế mạnh của Khuê và chị cũng không thể phủ nhận được cái điều đó. Thì trước khi em lựa chọn thì chị chỉ có một câu cuối cùng để nói với em. Thúy Quỳnh, về nhà thôi em. Khuê rất là quyết liệt trong việc lôi kéo Quỳnh về. Còn Giang thì chỉ là nhắc cho Thúy Quỳnh nhớ về trở về nhà với lại Hương Giang. Giang có thể chiến thắng rất nhiều cuộc thi thì chắc chắn không bao giờ Giang chọn thí sinh bằng cảm xúc 100%. Thật ra là em cũng trước khi đến đây thì em cũng nghĩ là mình sẽ cho mình một cái cơ hội mới. Vậy thì không biết là chị Thanh Hằng có thể vì đại cuộc mà cho một cái lời khuyên nào cho thí sinh không ạ? Mọi người nên tự chịu trách nhiệm cuộc đời mình chứ, sao mà nhờ chị tư vấn vào lúc này được. Chị không muốn là bạn bị xáo động. Mình không tư vấn nhưng mà bây giờ mình hỏi nhau để mình tám thôi. Theo bà hợp ai? Tôi thấy hợp Khuê á. Biết sao? Em năm nay bao nhiêu tuổi ta? Dạ em 25 tuổi ạ. 25 tuổi. Sắp hết hạn thi Miss Universe. Bạn này đang ở cuộc thi này nhưng sẽ còn chinh phục những đỉnh cao khác nữa. Vừa mới mà vừa nhiều cơ hội. Nhưng mà tôi thấy Quỳnh cũng đang phân vân giữa tình xưa nghĩa cũ đó. Em ơi, từ nãy đến giờ từ đầu chương trình nha, các thí sinh cũ mà đội chị Khuê không ai về lại đội cũ nha em. Cái duyên nó ngang đó thôi đó em. Nghĩ cho kỹ. Và chị rất là mong muốn Quỳnh về đội của chị, bởi vì chị là cái người bấm chọn Quỳnh ngay từ đầu, chị không hề lấn cấn nha, rất là quyết liệt và quyết đoán. Cái sự lấn cấn ở đây á, nó không phải là nghi ngờ khả năng của em. Sự lấn cấn ở đây nó là bởi vì cái tình thương dành cho em. Còn chuyển hóa giữa sàn runway và beauty queen, Khuê có và chị cũng có, chỉ còn mất ít thời gian hơn Khuê nhiều.
Nếu như em về chị đào tạo em xuất sắc, em đi thi Miss Universe, em thực sự xuất sắc, khán giả ủng hộ em, quê cũng phải chọn em thôi. Nhưng cái đó nó không phải là cái yếu tố tiên quyết. Cái yếu tố tiên quyết ở đây là chị đang nói lên cái cảm xúc của chị. Còn chị tôn trọng tất cả những cái quyết định của em. Em biết là chị Lan Khuê có tất cả mọi thứ. Quỳnh sẽ chọn theo con tim của mình. Nhưng mà em xin lỗi, em phải về nhà của mình thôi ạ. Em chọn chị Hương Giang. Và rất tiếc Thúy Quỳnh lại rơi vào tay của Hương Giang một lần nữa. Chúc mừng em, chúc mừng Super Mentor Hương Giang. Vậy thì Hương Giang cũng chính là Super Mentor đầu tiên hoàn thành đội hình chiến đấu của mình với 6 thí sinh. Cũng về nhà đi Giang, xong rồi đấy. Thôi em xin phép nha. Nha. Đã đến với The New Mentor, Quỳnh chỉ có cố gắng và chiến đấu hết mình. Hy vọng các bạn luôn luôn yêu thương và ủng hộ Quỳnh nha. Và bây giờ xin mời thí sinh Lê Thị Hồng Hạnh. Trễ rồi đó. Last minute. Wow. Chúc mừng em, hiện tại em đã có 3 sự lựa chọn từ 3 Super Mentor. Em cảm ơn các chị ạ. Chị thấy được tinh thần cầu thị của em và điểm sáng của em dung hòa được Beauty Queen và người mẫu High Fashion. Tất nhiên là em còn sự non trẻ trong đó, nhưng mà đó là lý do chúng ta cũng sẽ tìm tới nhau để có thể trau dồi và phát triển hơn. Em chính là màu sắc chị đang cần để hoàn thiện team của mình. Em là cái màu sắc mà chị đang thiếu. Chị đang tìm kiếm một gương mặt đẹp, mang vóc dáng của một người mẫu, nhưng mà vẫn có thần thái của một beauty queen khi mà chuyển đổi. Em cảm ơn ạ. Mọi người hay chọc gì vì đại cuộc đó, nhưng mà cái đại cuộc của chị không biết mọi người định nghĩa ra sao. Hương Giang cũng nói, tất cả mọi người cũng nói. Nhưng chị nghĩ cái đại cuộc của chị là giúp cho thí sinh của mình phát triển mạnh mẽ nhất, cũng như mang tới cho chương trình sự chất lượng nhất, đúng với tiêu chí nhất mà mọi người đặt ra, với mục đích chung lớn hơn là lợi ích cá nhân của chị. Tất cả mọi tâm sức chị muốn đặt vào người đối diện của mình. Bên đội chị Thanh Hằng là có Thiên Hương. Em ơi, tại sao trong cái đội người ta là teamwork, tại sao cứ nuốt chửng ăn lẫn nhau vậy em? Nhưng mà em ơi, chúng tôi đấu là đấu với các bạn mà, chứ phải đấu lẫn nhau. Em cũng sẽ phải gửi thí sinh vào vòng loại hết. Cho nên là với chị thì em về với Khuê, em sẽ là một cái màu sắc chưa có, nó sẽ an toàn cho cái hành trình của em. Đấy là lời khuyên của chị. Trong khi em đến đây về sự bứt phá mà, tại sao em muốn sự an toàn? Bứt phá thì phải ở lại lâu với chương trình thì mới bứt được em. Không, cái đích đến nó là một phần cái hành trình của em đi và em thể hiện ra sao, em tạo được ấn tượng đối với công chúng ra sao, đó là mục tiêu của em đang muốn hướng tới chương trình mà. Em thắng mà mọi người có ủng hộ em không? Nhưng khi em dừng chân nơi đó mà ai cũng yêu thương em, đó là mục tiêu của ai muốn hướng tới. Chị nghĩ rằng khi mà em về đội của chị là em có thể mặc sức tung hoành, bởi vì mỗi một thí sinh đối đội chị là mỗi người một màu sắc khác nhau luôn, không ai trùng với ai. Riêng trong trường hợp này thì anh nghĩ là anh cũng sẽ ủng hộ em về với team của chị Lan Khuê. Vì danh sách thí sinh của Lan Khuê đang nằm trên tay anh thì anh cũng thấy là em vào đó em sẽ có cái cơ hội vùng vẫy và được đi lâu hơn. Lắng nghe mình thôi em nha. Em cảm ơn những lời nhận xét và cho em cái lời khuyên của các anh chị ạ. Em không ngại về một cái team mạnh, bởi vì em biết được rằng mình cần phải khắc phục và mình cần phải học hỏi ở đâu. Và bây giờ sẽ là thời gian 10 giây cho em quyết định và đưa ra sự lựa chọn cuối cùng. Và sự lựa chọn cuối cùng của em chính là... Em xin lựa chọn về đội của chị Thanh Hằng. Thank you, cảm ơn em. Chỉ có cảm xúc thật và bản lĩnh với một người từng trải thì mình mới thuyết phục được thí sinh đó. Đẹp quá à, đẹp quá à. Ủa gì liếc vậy? Là bà xong đội rồi đó. Ừ thì ok biết mà. Wow. Điểm liếc ta. Đâu liếc đâu. Mới liếc. Xin chúc mừng Super Mentor Thanh Hằng. Chị chính là Super Mentor về đích thứ 2 trong ngày hôm nay với đội hình đã đầy đủ 6 thí sinh.
Và thí sinh tiếp theo sẽ là thí sinh Nguyễn Đặng Thanh Tuyền. Những thử thách sắp tới sẽ là những thử thách cực kỳ gay go và khá là kịch tính. Nhưng đối với em thì tuy là em không có nhiều kinh nghiệm nhưng mà em sẽ dùng cái bản lĩnh của mình chiến đấu và chinh phục thử thách tới cùng ạ. Em xin chào ban giám khảo ạ. Em tên là Thanh Tuyền, em là cô gái có hai tính cách. Một là như mọi người thấy là lúc nào cũng vui vẻ, hòa đồng. Nhưng bên cạnh đó thì khi mà em làm việc, em sẽ có tính cách khác, nghiêm túc và tập trung hơn với công việc của mình. Với hai tính cách đấy và với ngoại hình của em thì em nghĩ mình sẽ làm nên chuyện tại The New Mentor. Mình vẫn tin rằng là mình có một cái màu sắc riêng, một cái màu sắc tươi trẻ của Gen Z. Và mình sẽ đem đến chương trình một cái năng lượng rất là tích cực. Cho chị hỏi tại sao em chọn bộ trang phục này? Dạ, em cảm thấy đúng style của mình. Và hiện trend bây giờ là kiểu đầm ống xong rồi kiểu bồng bồng nên là em nghĩ là nó sẽ thích hợp với thời điểm hiện tại. Cho chị hỏi em cao mét bao nhiêu nhỉ? Dạ, em cao 1m76 ạ. Chính xác không? Dạ. Em biết tại sao mà cái chiều cao của em nó không giống như con số không? Tại vì em chọn cái bộ váy nó chia làm 3 khúc và còn rất là khó để tôn được cái chiều cao của em. Em nghĩ là với con mắt nhìn của 4 vị ban giám khảo thì họ sẽ thấy được đằng sau bộ trang phục đó là em như thế nào. Và năm nay em 23 tuổi. Ok. Và bây giờ 10 giây bắt đầu. Wow. Hơi bất ngờ nhá. Bạn này có tuổi trẻ, bạn này có chiều cao, bạn này có khung xương để trở thành một siêu mẫu. Và đặc biệt là bạn này có tư duy. Ê, chiến lược lần này của các Superman được không đoán được nha. Khó đoán quá. Trẻ trung, thông minh, duyên dáng, tiềm năng, chiều cao, tuổi trẻ. Mình chưa gọi là nhấn đúng nút, chưa tỏa sáng đủ cho em ạ, không sao. Dạ. Và chị hy vọng là không có ai dành với chị cả, để em có thể khỏi phải lấn cấn suy nghĩ gì hết, đi về đội của chị nhá. Dạ, cảm ơn chị Hà. Em vào team thì em sẽ là một màu sắc mới. Nó sẽ khiến cho đội của em sẽ không nhàm chán. Của chị hết. Cảm ơn các em. Xin chúc mừng thí sinh Nguyễn Đặng Thanh Tuyền. Bạn đã được lựa chọn để vào team của Supermentor Hồ Ngọc Hà. Dạ, em cảm ơn bạn Thảo ạ. Chúc mừng em. Đi qua bên này ôm nhau một cái rồi đi về nghỉ ngơi. Nãy giờ chị Hà khó tính lắm á. Em đã liếc vào chị Hồ Ngọc Hà và đây là ước nguyện của em và em hoàn toàn mong muốn ạ. Nhưng mình được cứu rồi ạ. Về mình tặng lại cái váy này là được rồi nha. Dạ. Hiện tại thì để vào team của chị Hà thì em cảm giác giống như là mình sắp có được thêm một mentor vậy. Đó là chị Như Vân. Chị Như Vân là một quái vật hình máu rồi. Không bất ngờ, biết sẽ chọn. Dễ thương. Phù hợp. Và xin mời thí sinh tiếp theo. Dưới sự chọn lựa đầy khó khăn và áp lực cạnh tranh lớn, các Supermentor đang rất cẩn trọng với từng đường đi nước bước trong chiến thuật chọn đội khi liên tục không đưa ra sự lựa chọn của mình dành cho các người mẫu đầy tiềm năng. Tất cả các thí sinh trong chương trình họ đến được với cái vòng pick team này họ đều là những thí sinh mạnh nha. Chỉ là tại vì sự lựa chọn của các Supermentor chỉ có hạn, mình chỉ có bấy nhiêu đó người. Thì bây giờ phải làm sao mà cân đong đo đếm để chỉ chọn người thôi. Và bây giờ sẽ là lúc mà các thí sinh chưa nhận được sự lựa chọn của các Supermentor trong vòng pick team sẽ xuất hiện một lần nữa để nhận được sự quyết định cuối cùng. Mình cứ nghĩ rằng là mình hãy chờ đợi rồi cái con chốt nó sẽ xuất hiện trong cuối, nhưng mà cuối cùng thì cái sự chờ đợi của Hà là cứ trong vô vọng và trong vô vọng.
Em được có mặt ở đây tới vòng này thì em đã chứng minh được là em xứng đáng với cái ước mơ của mình rồi. Và bây giờ tất cả các thí sinh của chúng ta đang xuất hiện ở đây. Tiến muốn xin ý kiến của Super Mentor Hồ Ngọc Hà cũng như Super Mentor Lan Khuê. Hai vị sẽ có chia sẻ gì với các thí sinh khi các bạn đứng ở đây trong cái vòng cuối cùng này? Tất cả mọi người đều nghĩ rằng chắc là Lan Khuê sẽ hoàn thành cái team này đầu tiên, nhưng không ngờ là Khuê với chị Hà lại hoàn thành cuối cùng. Kính lão đắc thọ, em mời chị trước. Điều đầu tiên thì Hà rất là cảm ơn các bạn đã chờ đến giây phút này. Rất xin lỗi các bạn khi đã không nhận các bạn ngay từ đầu và bây giờ lại bắt các bạn phải ra đây. Tuy nhiên trong cuộc sống cũng vậy, sẽ có rất là nhiều thử thách và nếu mà chúng ta chịu đựng được những thử thách khó khăn thì tức có nghĩa là không có cái gì có thể hạ gục các bạn được. Một lần nữa cảm ơn các bạn rất nhiều đã đăng ký cuộc thi này nhé. Cũng giống như chị Hà thì cứ kén cá chọn canh mãi thì bây giờ cuối cùng team của Lan Khuê vẫn còn 2 slot. Khuê nghĩ đây cũng là một cơ hội và không biết rằng cơ hội này sẽ dành cho ai thì chúng ta sẽ cùng đợi thêm một lát nữa. Và theo như luật chơi đã được công bố từ đầu, nếu như team của Super Mentor nào không đủ thành viên thì quyền lựa chọn sẽ vào tay host. Lựa chọn và chỉ định thí sinh. Về team của Super Mentor còn chưa đầy đủ đội hình. Ở trong tất cả các chương trình Tiến từng làm từ trước tới giờ, Tiến phải luôn là cái người giữ được cái tiêu chí cũng như là cái tuyên ngôn của chương trình nó rõ nét nhất. Từ đầu khi mà các bạn xuất hiện ra thì cá nhân Tiến cũng đã có những cái chấm, cái sự chấp thuận của mình đối với cái thí sinh đó từ đầu rồi. Và Tiến nghĩ là Tiến sẽ đưa cao cái tinh thần của The New Mentor. Đó chính là phải nâng cao vị thế người mẫu, phải tìm kiếm ra thế hệ mentor tiếp theo. Và hai cái tên mà từ đầu xuất hiện trong đầu của Tiến để mà Tiến phải so sánh, cân nhắc để đưa vào, bởi vì Tiến bị thuyết phục bởi phần thể hiện của hai bạn, đó là Lại Thanh Hương và Nguyễn Thị Kim Nhung. Mình sẽ không bao giờ nghĩ rằng là mình có cơ hội nào để mà chiếm được cái slot này. Và trong hai trường hợp này, Tiến xin phép được lựa chọn Kim Nhung. Muốn bật khóc luôn nhưng mà Nhung ráng Nhung kìm lại để cho mà nước mắt của mình nó đừng có bị rơi xuống. Tiến biết cái điều mà Kim Nhung thiếu nó không còn là kỹ năng của người mẫu nữa, mà đó là những kỹ năng của một ngôi sao. Thanh Hương rất xuất sắc. Thật sự cái lúc mà Thanh Hương xuất hiện và trình diễn thuyết phục Tiến hoàn toàn. Nhưng mà Tiến nghĩ là để đi đường xa ở trong cái chương trình này thì Tiến sẽ ưu tiên chọn Kim Nhung hơn. Nhung cảm thấy rất là vui và hạnh phúc. Và tất nhiên Tiến cũng sẽ luôn là bài toán khó, bởi vì như chị Hằng nói là Khuê thì đang cần là beauty queen, còn chị Hà thì đang cần high fashion, thì em sẽ giao ngược lại Kim Nhung là high fashion vào team của Khuê. Đó cũng giống như là một cái duyên giữa Khuê với Kim Nhung. Cuối cùng đi một vòng mình lại chọn lại cái người mà mình đã có một chút tiếc nuối khi mà mình bỏ lỡ. Một người ít nói thì sẽ làm nhiều, mình sẽ là một cái chiến binh, mình sẽ chiến đấu tới cùng. Wow. Và tất nhiên khi mà chị Hồ Ngọc Hà đang thiếu một gương mặt high fashion thì Tiến sẽ chọn một beauty queen để đưa vào team của chị Hồ Ngọc Hà. Điều gì xảy ra cũng đều có lý do, ai gặp gỡ được ai cũng đều có duyên. Vậy là giúp chưa? Là đã giúp chưa? Vẫn là bài toán khó nhé. Và Tiến chọn Hờ Duyên. Trời ơi, chân tay em run luôn á. Lúc đó em thật sự rất là run luôn á. Và Hà nhìn thấy được trong cái ánh mắt của bạn là rất quyết tâm, quyết liệt và chứng minh với Hà rằng đây sẽ là một sự lựa chọn đúng đắn. Chắc là bởi vì chị Hồ Ngọc Hà là một ca sĩ, cho nên là cái sự lựa chọn của anh Tiến giúp cho team của chị Hà trở thành một cái nhóm nhạc có đầy màu sắc âm nhạc. Đó là nhóm Như Vân và những người bạn. Và một slot thí sinh còn lại của team Lan Khuê. Đây chính là cái người mà Tiến phải suy nghĩ rất nhiều. Bởi vì cái quyết định này đưa ra, nó không chỉ ảnh hưởng tới cái nhìn của khán giả về Tiến, mà nó còn sẽ là áp lực của chính cái thí sinh này khi được bước vào chương trình với cái danh hiệu là một vé vớt vì mối quan hệ. Bông chuẩn. Đây là một cái lựa chọn mà chắc chắn là gây tranh cãi. Thì mình cảm thấy áy náy. Mình cảm thấy là tại sao mình lại đứng ở đây để mà phải được cứu. Áy náy kinh luôn được ấy. Case này cũng sẽ là một case thật sự là bài toán khó, mà anh hy vọng là siêu mẫu Lan Khuê với biệt danh chuyên trị các bài toán khó sẽ giúp anh giải quyết được ca này.
Từ cái hôm casting tới cái hôm pick team thì tất cả những cái đề bài khó là anh Tiến luôn giao cho Khuê. Em muốn là chiến thắng bằng thực lực của mình. Em không muốn anh phải mang tiếng là cứu vớt em hay là có mối quan hệ hay là tay trong như là mọi người vẫn đồn đoán. Rất biết ơn tất cả các bạn thí sinh đã có mặt ở đây. Các bạn là những người đã có vị trí, đã được biết tới và các bạn dám cởi bỏ cái áo hào quang của mình để bước vào đây. Các bạn xứng đáng nhận được từ Tiến một cái lời biết ơn chân thành. Xin cảm ơn các bạn thí sinh còn lại nhé. Chúc các bạn sẽ thành công trong cuộc sống của mình. Và ngựa đen thì nó là key của cuộc đời bông chuẩn rồi, cho nên là mình không ngại bắt đầu từ con số âm. Mình sẽ chứng minh cho mọi người thấy bông chuẩn không dừng lại ở đây. Hello bài toán khó. Thật là ác với em mà. Ok. Dù đi một vòng mình là về với nhau. Những chiến binh ưu tú nhất đã được lộ diện. Chính thức bắt đầu cuộc chiến cân tài cân sức. Mỗi team mang một màu sắc và sức mạnh riêng biệt, hứa hẹn sẽ mang đến những bất ngờ đầy thú vị trong các thử thách phía trước. Rất hài lòng về team của mình và Giang cũng rất hy vọng rằng là các bạn ấy sẽ teamwork tốt với nhau để có thể chiến tiếp với những Super Mentor khác ở những tập tiếp theo. Hằng nhìn rõ thì Hằng mới chọn 6 thí sinh vào team của mình. Hằng tin rằng các bạn sẽ tỏa sáng. Team Thanh Hằng sang bằng. Với đội hình hiện tại của team Đăng Khuê thì Khuê cảm thấy là mình rất là hài lòng. Khuê tin rằng với năng lực của các bạn và với khả năng của Khuê, chúng ta sẽ cùng nhau chinh phục từng thử thách và đi đến chặng đường cuối cùng tại The New Mentor Việt Nam 2023. Hà rất là tin tưởng vào sự lựa chọn của mình và Hà rất hài lòng với chất lượng thí sinh trong đội của Hà. Cảm ơn nhà tài trợ công nghệ và phong cách Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập bộ linh hoạt đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nhà tài trợ Tresemme tóc vào nếp vượt chuẩn salon đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nhà tài trợ mỹ phẩm MOI Makeover Image đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nhà tài trợ địa điểm Renaissance Riverside Hotel Sài Gòn đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn các thương hiệu trang phục Van Scarlett, phụ kiện Nefertiti, Nails, Nail Stick by Phan Mỹ Nguyên đã đồng hành cùng chương trình. Chào mừng tất cả các bạn thí sinh đến với vùng đất toàn năng Comprehensive Area. Đón xem The New Mentor, người mẫu toàn năng. Chương trình phát sóng vào thứ 6 hàng tuần lúc 20 giờ trên kênh Hương Giang Entertainment.